chép kinh dị của người dọn dẹp hiện trường vụ án. Tôi nhớ rất rõ ngày đầu tiên đi làm cách đây gần 6 tháng. Những ký ức vẫn rõ nét như những vết sẹo trong tâm trí tôi. Một đồng nghiệp mới và tôi được cử đến một ngôi nhà từ thời Victoria, nằm giữa khu rừng cây chết khô và vặn vẹo. Ông chủ của chúng tôi, một người đàn ông Hy Lạp già với cái đầu hói và luôn hút thuốc hiệu Marlboro, đã cảnh báo chúng tôi rằng hiện trường sẽ là một mớ hỗn độn. Một gia đình 6 người đã bị chết ngạt do rò rỉ khí carbon monoxide. Ngay sau đó, những hiện tượng kỳ lạ bắt đầu xảy ra. Họ đã cử một thợ sửa chữa đến đó vì lý do nào đấy. George giải thích qua làn khói dày đặc màu xám. Ông dập tắt một điếu thuốc mới hút được một nửa rồi châm một điếu khác mà không dừng lại. Chúng tôi ngồi trong văn phòng đối diện bàn làm việc của ông ấy, mặc bộ đồng phục màu xanh đậm với logo của công ty dọn dẹp George bự in trên ngực. Tôi đã cười khi lần đầu tiên thấy tên của công ty dọn dẹp này. Với tôi mà nói, George bự nghe giống như tên của một tay ma cô cao khoảng 2 mét, chứ không phải là một người đàn ông thấp bé, hơi gù với giọng Hy Lạp đặc sệt và những sợi tóc trắng mỏng manh tạo thành một vòng tóc thưa quanh đầu. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Tôi hỏi. George hít một hơi thật sâu, nhìn thẳng vào mắt tôi. Chà, ta không biết ông ta đã nhìn thấy gì, nhưng ông ta cứ la hét về cánh tay trẻ con và nhện. Tôi rên rỉ. Nhện chết à? Đồng nghiệp của tôi, Xavier, hỏi với chút hy vọng. George lắc đầu ngao ngán. Ta không biết đâu nhóc, ta nghĩ các cậu sẽ biết khi đến đó thôi hả? George đứng dậy và vỗ lưng tôi một cách thân mật. Đừng lo, cậu sẽ ổn khi làm việc với Xavier. Cậu ta đã làm việc ở đây hơn 3 tháng rồi. Một trong những nhân viên lâu năm nhất của chúng ta. Tôi nhìn sang đối tác mới của mình một cách nghi ngờ. Những hình xăm băng đảng chạy dọc theo cánh tay của anh ta, và anh ta có một hình xăm giọt nước mắt dưới mắt trái. Anh ta trông như kiểu người chỉ tìm việc làm để làm hài lòng nhân viên quản chế của mình. Chúng tôi bước ra ngoài cùng với không khí mùa hè trong lành, thị trấn nhỏ xung quanh nhộn nhịp với giao thông giữa trưa. Xavier chỉ vào chiếc xe tải đậu sau tòa nhà. Một chiếc xe tải đen cũ kỹ rỉ sét với logo của công ty đang bong tróc ở bên hông. Đó là xe của chúng ta, thế nào nó đẹp chứ? Xavier nói. Tôi cười lịch sự. Tên anh là gì? Xavier hỏi. Brian, tôi nói ngắn gọn. Brian Feldman, công ty này có tỷ lệ thay thế nhân viên cao lắm à? Tỷ lệ thay thế cao, tỷ lệ mất tích cao. Anh ta nhún vai một cách thờ ơ. Không phải việc của tôi. Đó là lý do tại sao chúng ta được trả lương cao đến vậy, đúng không? Anh ta cười. Một âm thanh the thé, khô khốc có vẻ cao hơn nhiều so với giọng nói bình thường của anh ta. Chúng tôi lên xe và Xavier bật một bài rap ầm ĩ mà tôi cố gắng phớt lờ. Chúng tôi lái xe hàng giờ, càng lúc càng xa khỏi khu dân cư. Hệ thống định vị bắt đầu dẫn chúng tôi vào những con đường đất đầy ổ gà trước khi hoàn toàn mất tín hiệu cách đó 8 km. Sau 30 phút tìm kiếm, chúng tôi lái xe trên con đường cho đến khi tìm thấy ngôi nhà duy nhất trong khu vực gần đó. Những ngọn tháp mỏng manh nhô lên như những chiếc gai sắc nhọn cắm vào bầu trời. Bề ngoài của tòa nhà trông xám xịt và bẩn thỉu. Lớp sơn trắng đã ngả vàng theo thời gian. Cửa sổ nứt nẻ, phủ đầy bụi và bẩn thỉu, nhìn chăm chăm vào chúng tôi từ những tầng cao. Chắc chắn là đây rồi, tôi nói, nhìn xuống tờ giấy mà George đã đưa cho chúng tôi. Nó chỉ ghi số 1 đường Ghoulish, Barton. Tôi nhìn vào ngôi nhà, nó không có số nhà, con đường thậm chí còn không có biển chỉ dẫn. Theo những gì tôi thấy, Barton có lẽ không có quá 100 người cư trú. Có thể họ không sử dụng biển chỉ dẫn ở một nơi hoang vắng như thế này. Rồi tôi thấy dây phong tỏa hiện trường chắn ngang cửa theo hình chữ X và tôi biết chúng tôi đã đến đúng ngôi nhà. Tôi ghét lũ nhện. Xavier thở dài như thể đang đưa ra lời khuyên quý báu. Anh ta châm một điếu thuốc trong xe tải, mặc dù về lý thuyết là không được phép, nhưng không có ai ở đây để phàn nàn cả. Anh ta đưa gói thuốc cho tôi và tôi rút một điếu. Tôi nhìn về phía anh ta. Miễn là chúng đã chết thì ai sẽ quan tâm chứ? Tôi nói. Anh ta ra khỏi xe và bắt đầu mặc đồ bảo hộ, nhét quần vào tất trong khi lôi ra 2 bộ đồ cao su dày cộm. Chúng đã chết rồi, phải không? Anh ta mỉm cười ảm đạm. Tôi thở dài khi nhìn xuống bộ đồ. Nó trông giống như thứ mà một người lính hải quân của phe phát xít có thể đã mặc trong Thế chiến thứ 2. Tôi tự hỏi, George đã lấy đâu ra những thứ này?
Sau khi chúng tôi đều mặc xong bộ đồ cao su nóng bức và khó chịu này, Xavier đã mở cửa sau của xe tải và lấy ra 2 chiếc mặt nạ chống độc. Tôi đeo một chiếc lên đầu và bắt đầu điều chỉnh dây đeo, đảm bảo nó kín. Cảm giác có chút ngột ngạt và làm mờ tầm nhìn bên ngoài. 2 lỗ nhỏ hình tròn được làm bằng kính chống đạn là nơi duy nhất có thể nhìn. Tôi liếc nhìn Xavier. Anh trông giống như sự kết hợp giữa một sĩ quan SWAT và một bức tượng thợ lặn lôi ra từ bể cá. Tôi nghĩ tôi trông cũng giống hệt vậy. Chúng tôi lấy vài bình xịt chứa thuốc độc ra khỏi xe. Tôi đeo chiếc bình kim loại nặng lên lưng. Để phòng ngừa, Xavier nói, giả vờ thờ ơ khi anh đeo bình xịt của mình. Nhện rất cứng đầu. Theo những gì George nói, đội diệt côn trùng đã đến đây và xịt thuốc một lần rồi. Nhưng giọng anh run rẩy, đầy lo lắng. Tôi có thể thấy đôi mắt anh đảo xung quanh một cách hoang mang sau mặt nạ. Dù vậy, anh vẫn đi về phía cửa, xé bỏ dây phong tỏa hiện trường và bước vào trong. Tôi theo sát phía sau anh. Lối vào cửa chính hoàn toàn tối om. Tôi thử bật đèn gần cửa, nhưng không có phản ứng gì. Tôi không biết liệu điện đã bị cắt hay tất cả đèn đã bị phá hỏng bởi những kẻ ăn không ngồi rồi. Tôi lấy một chiếc đèn LED nhỏ từ những món đồ ngẫu nhiên buộc vào dây đeo thiết bị của mình, bật nó lên và chiếu ánh sáng trắng xung quanh. Một nỗi kinh hoàng theo bản năng tràn ngập tâm trí tôi khi tôi thấy những gì đang chạy loạn lên quanh chúng tôi. Chúng trông giống như những con nhện nâu ẩn giật, một số con gần dài khoảng 30 cm, và chúng chắc chắn không hề chết. Có hàng ngàn con, nhưng đó chưa phải là điều tồi tệ nhất. Chúng đều có những cặp chân và tay bé xíu, màu trắng kỳ lạ, hơi dài và gầy gò hơn so với tay chân của búp bê Barbie. Mỗi con có 4 cánh tay vươn ra phía trước và 4 chân cong queo ở phía sau. Nhưng những cái chân tay này có vẻ không phải được làm bằng nhựa. Tất cả các chi nhỏ đều trông rất thở, với những vết lõm nhỏ ở khuỷu tay và những lớp mỡ mịn màng như tay chân trẻ sơ sinh. Những con nhện phát ra âm thanh gần giống con người. Chúng mở miệng có đầy răng nanh và kêu lên với tiếng khóc của trẻ sơ sinh. Những tiếng khóc trẻ con bắt đầu vang lên xung quanh chúng tôi, hòa quyện thành một bản hợp xướng của những tiếng la hét và gào rú. Tôi cố gắng lờ chúng đi, kéo vòi phun thuốc diệt côn trùng và bắt đầu xịt. Tôi lấy một chiếc đèn đội đầu mà George đã đưa cho tôi ra khỏi thắt lưng và tắt đèn pin. Tôi tìm nơi tốt nhất để bắt đầu. Một lớp nhện chết nằm la liệt trên sàn nhà, với những cái chân búp bê cuộn lại hướng lên trên và những ngón tay nhỏ bé nắm chặt trong cái chết. Làn da trắng của những thứ giống tứ chi, người thu nhỏ lại rồi bong ra thành từng lớp vảy khô, mỏng như giấy. Nhưng tôi không thể nhìn vào đống xác nhện quá lâu, vì ngay lúc đó, một thứ nặng nề rơi xuống vai tôi. Tôi hét lên qua mặt nạ chống độc, âm thanh nghe như bị bóp méo và nghẹt thở. Tôi quay cuồng cố gắng gạt con nhện ra khỏi bộ đồ bảo vệ của mình. Tôi nghiêng đầu và thấy một con nhện nâu ẩn giật khổng lồ chỉ cách mặt tôi vài cm. Tôi thở hổn hển khi nhìn vào con quái vật đột biến ghê tởm này. Nó có 6 đôi mắt đen vô hồn. Mấy cái càng của nó kêu lách cách, nhỏ giọt chất lỏng trong suốt. Lưng của con nhện độc có một hoa văn trông như cây đàn violin màu nâu sẫm. Khi càng của nó mở rộng ra, miệng của nó cũng mở to và tôi thấy những chiếc răng mà không một con nhện nào nên có. Những chiếc răng nhỏ, nhọn, giống như răng nanh của con người. Nó có một bộ đầy đủ các chiếc răng sắc nhọn, hệt như ma cà rồng. Sau đó, trong chớp mắt, nó lao thẳng vào mặt tôi. Tôi cảm thấy nó đập vào bên hông của chiếc mặt nạ, và rồi nó phát ra tiếng kêu như một đứa trẻ đang đói. Nó cố gắng cắn xuyên qua mặt nạ. Tôi làm rơi chiếc bình hóa chất lớn mà mình mang theo rồi lao về phía cửa. Tôi kêu gào và hoảng loạn, trong khi những con nhện khác rơi xuống xung quanh tôi. Một số rơi xuống từ trần nhà. Những con khác chạy nhanh qua xác đồng loại của chúng, những cái xác nhện phủ đầy sàn như một tấm thảm từ cơn ác mộng do thuốc diệt côn trùng gây ra. Xavier cũng không khá hơn là bao. Tôi nghe thấy tiếng bước chân của anh ấy gần phía sau, đôi ủng mũi thép của anh đè nát những cái xác biến dạng cùng với tiếng dẫm đạp răng rắc. Tôi cảm thấy không thể thở được trong chiếc mặt nạ gò bó này. Bỗng chốc, tôi có một cơn thèm muốn điên rồ, có thể xé bỏ nó. Nhưng tôi cảm thấy có nhiều nhện hơn đang bò trên vai và lưng của mình, và tôi biết rằng cả hai chúng tôi có thể đã bị phủ kín khắp người. Phần lớn trong tôi muốn chạy ra khỏi nhà. Tôi muốn tưới xăng khắp khu
khu rừng hàng trăm năm tuổi này, nhuốm nó với mùi xăng nồng nặc và ngắm nhìn những thứ ghê tởm đó cháy rụi. Chúng tôi chạy ra ngoài cửa. Ánh sáng mùa hè chiếu xuống từ bầu trời màu xanh trong veo. Cơ thể bọn tôi phủ đầy hàng chục con nhện kỳ quái. Một con trong số đó bò lên ngực và che khuất mặt tôi. Tôi không nhìn thấy gì, nhưng tôi vẫn có bình thuốc diệt côn trùng gắn trên lưng. Tôi đưa lên và bắt đầu xịt vào sinh vật kỳ quái đó. Nó phát ra tiếng rên rỉ rất giống tiếng người khi những cái chân búp bê của nó bắt đầu co giật và ngừng hoạt động. Miệng nó mở thành hình chữ O vì bất ngờ. Nó phát ra tiếng kêu như một đứa trẻ đang đói và ngã xuống mặt đất trước mắt tôi. Khuôn mặt quái dị, nhỏ bé của nó cuối cùng cũng thư giãn khi miệng nó mở rộng và 6 con mắt của nó trở nên mờ đục. Trong vài phút tiếp theo, Xavier và tôi đã tiêu diệt tất cả nhện vẫn còn bám vào bộ đồ cao su dày của chúng tôi. Kinh hoàng hơn, vài chục con trong số đó đã thoát ra khỏi cánh cửa mở và chạy vào những cây chết xung quanh. Tôi chạy đến ngay khi thấy chúng đang trốn thoát. Tôi tự hỏi liệu chúng có bắt đầu một quần thể nhện biến dị mới trong môi trường xung quanh không. Run rẩy và bị chấn thương tâm lý, chúng tôi quay lại xe tải. Xavier nói rằng George có sẵn các thiết bị cho tình huống như vậy. Anh có biết Zyklon B là gì không? Anh ta hỏi, vừa châm điếu thuốc vừa kiểm tra điện thoại. Tôi nhún vai. Không, tôi thừa nhận. Về cơ bản thì đó là cho các viên nén chất ổn định vào hydrocyanide, anh ta giải thích. Toàn bộ bình được giữ dưới áp suất cao, vì vậy khi chúng ta mở ra, khí cyanide sẽ được giải phóng và bắt đầu lan tỏa ra toàn khu vực. Tuy nhiên, anh có thể làm tăng tốc độ phản ứng bằng cách đổ các viên nén vào một xô kim loại chứa axit sulfuric. Anh ta lấy ra một thùng khá nặng với các biểu tượng nguy hiểm được in nổi bật bằng màu đỏ tươi xung quanh viền. Rồi bảo tôi lấy một thùng kim loại nhỏ có chữ axit sulfuric và cảnh báo không hít phải, không được tiếp xúc với da được ghi rõ bên cạnh. Chúng ta sẽ phải xông khí độc lũ quái dị đó, Xavier thừa nhận, cười nham hiểm. Không cần phải nói, việc xông khí độc đã hiệu quả. Chúng tôi bắt đầu từ cửa trước, chạy vào và đóng sập nó lại sau lưng. Với mặt nạ phòng độc và trang bị bảo vệ toàn thân, tôi đặt xô kim loại nhỏ chứa axit sulfuric giữa đám nhện đang quằn quại. Còn Xavier thì đổ những viên nén chất ổn định vào. Chúng tôi nhanh chóng chạy ra khỏi nhà, nhưng khi rời đi, tôi thấy những đám khói hóa học trắng dày đặc lan tỏa khắp hành lang và các ngóc ngách với những ngón tay đục ngầu vươn ra. Cuối ngày, sau khi thông gió cho ngôi nhà, chúng tôi chỉ còn phải đối mặt với việc xử lý hàng chục nghìn xác nhện kỳ quái. Một số vẫn còn sống sót khi chúng tôi quét dọn những xác nhện vào thùng và túi rác. Chúng cố gắng sử dụng những chiếc răng nhọn như người của chúng để tiêm vào người chúng tôi chất độc hemotoxin của loài nhện nâu ẩn dật. Tuy nhiên, bộ đồ bảo hộ của chúng tôi đã làm tốt công việc của nó và không ai phải chết, ít nhất là không phải trong ngày đầu tiên làm việc của tôi. Khi chúng tôi làm một lượt kiểm tra cuối cùng trong ngôi nhà, tôi vào hầm và phát hiện một cửa sập. Nó có tay cầm bằng kim loại màu đen đã rỉ sét, nhô lên một chút so với các thanh xung quanh. Tôi suýt vấp phải nó, nếu không thì tôi sẽ không bao giờ nhìn thấy nó qua lớp bụi bẩn và dơ dáy bao phủ mọi thứ ở đó. Những tấm ván mòn nhìn như được hợp nhất vào sàn nhà cũ kỹ, đến nỗi tôi không thể thấy được đường viền của cửa sập. Với sự tò mò, tôi gọi với lên Xavier. Này, anh bạn, có một cửa sập ở dưới này. Chúng ta có nên mở nó không? Tôi nói, có thể bên trong đầy nhện. Tưởng tượng xem nếu bà Karen cùng chồng và lũ trẻ hư hỏng của bà ta dọn vào đây và phát hiện những con nhện lai trẻ con tràn ra từ một cái hốc bí mật nào đó trong hầm. Xavier xuống cầu thang, hút thuốc lá, đã tháo mặt nạ phòng độc sau khi khí cyanide đã thoát hết ra ngoài qua tất cả các cửa sổ và cửa ra vào. Chúng tôi vẫn còn mặc những bộ đồ cao su dày cộm. Xavier vừa mới đổ axit sulfuric bẩn ra trước hiên, trên đất đầy cỏ dại trước ngôi nhà, vừa cười vừa ngửa đầu lên trời hét lên một cách vui vẻ. Những tên khốn đó sẽ không thể trồng cỏ ở đây trong cả chục năm tới. Tôi đã cười trước sự vui sướng và điên rồ trên khuôn mặt của anh ấy. Tôi có thể thấy đây là một người không bao giờ che giấu bất cứ điều gì. Ôi, chết tiệt, anh ta nói, nhăn mặt khi leo xuống cầu thang hầm. Anh ấy rít một hơi thuốc dài, nhìn vào cửa sập với một mắt nheo lại.
Như thể đó là một con gián khó chịu và anh muốn nghiền nát nó. Anh ta thở dài, có vẻ không vui. Chà, tôi đoán chúng ta có thể kiểm tra nó. Đeo mặt nạ phòng độc của anh vào và mang theo bình xịt thuốc phòng trường hợp cần thiết đi. Đây là một không gian nhỏ nên chúng ta có thể xịt thuốc ngay. Chúng tôi trang bị lại. Tôi đi tới và mở cửa sập, nhưng không có một con nhện nào ở dưới đó. Sàn đất của căn phòng nhỏ, bí mật, được quét theo những hình xoáy bí ẩn, khiến tôi nhớ đến những bức ảnh về vòng tròn trên cánh đồng. Thay vì nhện, chúng tôi tìm thấy một địa điểm có vẻ như dành cho một vài nghi lễ hiến tế. Trên một cái bàn cổ xưa, cách chúng tôi 3 mét, xương tay và chân người được xếp thành một ngôi sao ngược xung quanh một cái đầu lâu đang cười. Một con dao đen bóng với tay cầm được làm từ đá hắc thạch đâm xuyên qua đỉnh đầu lâu, đúng vào nơi mà người Hindu gọi là hạch vương miện. Một vòng tròn đã được vẽ xung quanh địa điểm thực hiện nghi lễ bằng muối. Nhiều cuốn sách cổ với bìa da nằm trên cái bàn gỗ, viết bằng một loại chữ viết mà tôi chưa bao giờ thấy trước đây. Nơi này thật sự rất kỳ quái, tôi nói, nhăn mặt. Xavier nhanh chóng kéo tôi ra ngoài và chúng tôi đóng cửa sập lại, trao nhau những ánh mắt cảnh giác. Có gì đó không đúng về việc này. Tôi cảm thấy một luồng năng lượng dâng lên từ căn phòng bí mật kia. Một mùi như ozone và tiếng xèo xèo trong không khí khiến những sợi lông trên cơ thể tôi dựng đứng lên. Tồi tệ hơn cảm giác đó là những gì tôi nghĩ mình đã thấy. Tôi cứ thấy có hình bóng của thứ gì đó nhợt nhạt, tái mét và cao lêu nghêu thập thò sau các góc khuất. Khuôn mặt của nó vặn vẹo với một nụ cười không hề tự nhiên. Nhưng khi tôi quay lại nhìn, thứ đó đã biến mất. Tôi hy vọng đây chỉ là tưởng tượng của chính mình. Tôi không nói cho Xavier về điều này. Tôi nghĩ chúng ta cần gọi cho một chuyên gia trong tuần này, anh ấy nói. Có ai đó đã thiết lập cái đống này. Chúng có thể chính là nguyên nhân tạo ra những con nhện kỳ quái kia. Có thể chúng ta đang phải đối mặt với một phù thủy. Giờ tôi đã biết những gì mà công việc này yêu cầu, tôi thật sự không biết mình nên cảm thấy thế nào. Nhưng George trả lương cực kỳ cao, hơn $30 mỗi giờ, và các khoản phụ cấp bù cho những nguy hiểm. Và đơn giản là tôi không có cách nào để có thể kiếm được số tiền đó ở nơi khác khi mà tôi không có bằng cấp hoặc kỹ năng chuyên môn, trừ khi là tôi đi buôn mai thúy. Vì vậy, tôi trở lại làm việc vào ngày hôm sau. Tôi không biết liệu mình có bị sao quả tạ chiếu trong tuần đó không, hay tôi chỉ đơn giản là đã bị nguyền rủa từ trước, nhưng mọi thứ hoàn toàn không cải thiện chút nào. Thực tế, hiện trường vụ án thứ hai mà chúng tôi dọn dẹp còn tồi tệ hơn nhiều. Có một tên tâm thần trong khu vực được gọi là bác sĩ Satan, mặc dù tôi không biết liệu hắn có thực sự có bằng tiến sĩ hay có mối quan hệ nào với tổng lãnh thiên thần sa ngã hay không. Bác sĩ Satan đã tạo nên một nỗi sợ hãi ở khu vực của chúng tôi mà ít khi thấy, ngay cả với những tên sát nhân giết người hàng loạt. Và điều mỉa mai là bác sĩ Satan không bao giờ giết người, mặc dù có hàng chục nạn nhân. Không có ai chết dưới tay hắn. Thế nhưng, các nạn nhân của hắn có lẽ ước gì họ được chết, vì sự tra tấn mà hắn gây ra là một trong những đau đớn tồi tệ nhất con người có thể tưởng tượng. Bác sĩ Satan đã biến họ thành trò hề của loài người. Hắn cắt bỏ tay chân của họ thành từng mảnh, sử dụng cưa phẫu thuật mà không có thuốc tê hay thuốc giảm đau. Hắn đã làm đông máu các vết thương trong khi cắt, rồi sau đó khâu lại. Hắn giữ cho họ sống và khỏe mạnh với kháng sinh và dịch truyền tĩnh mạch. Do đó hắn được gọi là bác sĩ trong các kênh phương tiện truyền thông. Chỉ còn lại thân thể và cái đầu đang la hét. Người đó cơ bản trở thành một cái gối biết kêu khóc. Nhưng bác sĩ Satan không dừng lại ở đó. Hắn muốn hoàn toàn phá hủy sự tỉnh táo của nạn nhân, gây ra sự tra tấn về tinh thần cùng với những hình phạt tồi tệ nhất. Hắn sẽ dùng dao mổ để cắt bỏ mắt và lột mí mắt của nạn nhân, rồi bắt đầu với tai. Hắn sẽ chọc thủng màng nhĩ để người đó không thể nghe thấy được nữa. Sau đó, hắn sẽ cắt bỏ lưỡi và tiếp tục với mũi. Khi hắn kết thúc màn tra tấn, nạn nhân hầu như không còn giác quan nào và chắc chắn gần như mất hết sự tỉnh táo. Họ không thể đi lại, cầm nắm hay di chuyển cơ thể với bất kỳ cách nào. Họ chỉ có thể nâng đầu lên. Họ sẽ phải chịu đựng nỗi đau tồi tệ đến mức chỉ có những nạn nhân bị bỏng cả người mới có thể hiểu được. Nhưng sự tra tấn này kéo dài hơn nhiều so với vị thiêu đến chết.
Bác sĩ Satan sẽ giam cầm nạn nhân trong bóng tối của tâm trí họ suốt phần đời còn lại. Họ có thể la hét bao nhiêu tùy thích trong đầu mình, nhưng không có lưỡi. Những tiếng la hét đó chỉ đơn giản mất đi và tích tụ bên trong họ. Và điều tồi tệ nhất là hắn thực hiện điều này theo từng giai đoạn trong suốt vài tháng. Các nạn nhân biết rằng sẽ luôn còn nhiều sự cắt xẻ và tra tấn hơn nữa trong tương lai, nhưng không biết chính xác khi nào. Không ai trong số các nạn nhân của bác sĩ Satan có thể giao tiếp với những người khác. Trong một vài trường hợp, thân nhân của những người đang phải chịu đựng đau đớn và mất trí này quyết định cho họ dùng thuốc an thần hoặc thuốc giảm đau cực mạnh như một giải pháp nhân đạo duy nhất cho họ. Tôi đã nói chuyện với cảnh sát và các nhân viên cứu hộ đã phát hiện ra các nạn nhân của bác sĩ Satan. Một vài người chỉ còn lại phần thân đang la hét được tìm thấy trong những căn nhà gỗ bị cô lập trong rừng, thường là nhà bị tịch thu thuộc sở hữu của các ngân hàng lớn. Những nạn nhân khác bị bỏ lại trước các nhà thờ hoặc trong các bãi đỗ xe trống, gây ra những cú sốc kinh hoàng cho bất kỳ ai gặp phải sự xúc phạm tột cùng đối với hình dạng con người này. Theo những gì tôi biết, nhiều nhân viên cứu hộ đã phát hiện những cảnh tượng ghê rợn này vẫn đang trong quá trình điều trị và có thể mang những vết sẹo tâm lý từ những gì họ đã chứng kiến trong suốt quãng đời còn lại. Sau một cuộc điều tra dài của cảnh sát, họ đã tìm thấy ngôi nhà bỏ hoang mà bác sĩ Satan đã dùng cho các cuộc phẫu thuật kỳ lạ của mình. Đó là một nhà gỗ nhỏ bên rìa của một hồ nước tù đọng, một cái ao bẩn thỉu, hôi thối, với màu xanh của cái chết. Theo những gì mà Xavier đã nói với tôi khi đang trên đường đến đó, cảnh sát đã đưa 3 thân thể người bị cắt mổ và điên loạn ra khỏi tầng hầm bị nứt nẻ của căn nhà gỗ cũ. Ngân hàng sở hữu tài sản đó cuối cùng đã gọi cho công ty của chúng tôi để cố gắng làm sạch lượng máu khổng lồ còn lại đã làm bẩn toàn bộ tầng hầm. Nhưng rõ ràng có những thứ khác từ các cuộc thí nghiệm của bác sĩ Satan còn sót lại trong ngôi nhà đó. Thư ký của chúng tôi, Caroline, đã trả lời điện thoại và nghe thấy tiếng la hét từ đầu dây bên kia. "Xin chào," cô nói. "Anh đã gọi đến công ty dọn dẹp George Bự." "Tôi xin lỗi, nhưng tôi không thể nghe rõ vì có quá nhiều tiếng hét." Có mắt trong vách tường, một người nào đó hét lên, giọng đầy sợ hãi. Có khuôn mặt dính đầy máu đang nhìn. "Chúa ơi, làm ơn gửi ai đó đến đây đi." "Anh là ai?" Caroline hỏi, giọng điệu bình tĩnh, không nao núng. Cô đã quen với những tình huống như thế này trước đây. Dù sao thì công việc này cũng nguy hiểm. "Tôi đang làm việc tại Ngân hàng Liên bang Hoa Kỳ." "Trời ơi, tôi..." Cô nghe thấy tiếng cửa sập lại, rồi tiếng động cơ xe rú lên. Một tiếng gầm rít không giống người vang lên qua điện thoại, kéo dài cả phút mà không cần hít thở. Cô nghe thấy tiếng người đàn ông chửi thề và thở gấp. Có vẻ như người đàn ông đang tăng tốc tối đa, nhưng tiếng gầm gừ quỷ dị càng lúc càng gần. Cuối cùng, người gọi đến nghe máy trở lại. "Tôi vừa rời khỏi căn nhà bị nguyền rủa đó. Tôi gần như thoát chết. Chúng tôi cần ai đó đến đường Turtleback. Các người sẽ thấy nó. Nó được đánh dấu bằng dây phong tỏa hiện trường. Làm ơn đến càng sớm càng tốt." "Ôi không, trời ơi, nó đang đuổi theo tôi." Giọng người đàn ông hoảng loạn. Cô gái nghe thấy tiếng kính vỡ và tiếng kim loại bị xé toạc, rồi cuộc gọi bị ngắt. "Chết tiệt," Caroline lẩm bẩm ghi lại thông tin. Cô ấy cảm thấy rằng người đó sẽ không gọi lại được nữa. "Chúng tôi đến căn nhà vào sáng sớm, không biết chính xác phải mong đợi điều gì." Chúng tôi nghe một bản ghi âm cuộc gọi được gửi tới văn phòng của chúng tôi. George đã gọi cho ngân hàng và xác nhận sự tồn tại của hợp đồng dọn dẹp nơi đó. Mặc dù người đã ký hợp đồng ban đầu không trở lại văn phòng, không có ai nghe bất kỳ tin tức gì về anh ta. Xe của anh ta đã đi đâu, tôi không biết và thực sự không quan tâm. Tôi không được trả tiền để lo lắng về những chi tiết như vậy. Chúng tôi nhìn thấy cái ao bẩn thỉu từ xa khi chiếc xe tải đen rền rĩ chạy trên con đường đất gập ghềnh, động cơ cũ kêu như một ông lão đang gặp ác mộng. Căn nhà gỗ nằm trên một mảnh đất đen giữa những cây thông cổ thụ. Từ xa, tòa nhà này trông có vẻ vô hại, thậm chí là lý tưởng. Đó là nơi nghỉ ngơi khi săn bắn của một người đàn ông trung lưu. Tôi không biết những cơn ác mộng mà nơi đó sẽ mang đến. Cái ao chỉ cách tường bên phải của căn nhà 3 mét.
Nó sôi sục và rít lên, nghe như thể đang thì thầm bí mật với tôi qua những bong bóng khí thối rữa liên tục nổi lên mặt nước. Những sinh vật kỳ lạ khó nhìn thấy lướt qua làn nước đục màu xanh lá cây tăm tối. Tảo mọc dày đặc bao phủ mặt nước như lớp da thối rữa của người mắc bệnh cùi. Những đám tảo hình vòng tròn rộng lớn không xuất hiện ở nhiều khu vực. Qua những chỗ trống đó, tôi thấy những đôi mắt có con ngươi hẹp và những chiếc lưỡi đang thẻ ra liếm láp. Dưới ánh sáng của mặt trời đang mọc, một thứ màu xanh đen và nhầy nhụa bò ra từ bờ bên kia. Nó quay lại nhìn chúng tôi khi chúng tôi tấp xe tải vào lề đường. Một con rắn dài, cuộn lại với hai cái đầu nhô ra khỏi cơ thể đen bóng của nó, nhìn chúng tôi bằng những đôi mắt vàng xẻ dọc. Cả hai cái đầu đều nhấp nhô và thè lưỡi khi chúng nhìn chúng tôi một cách thờ ơ. Sau đó, nó quay lại và biến mất vào đám cỏ cao dưới những cây thông rậm rạp ở phía bên kia. Chuyện lạ đó, Savi lẩm bẩm, châm một điếu thuốc. Anh ta liếc nhìn căn nhà gỗ với vẻ nghi ngờ, làm tôi nhớ đến một con chó bị đá. Tôi vẫn nhớ lần đầu tiên thấy những con rắn đó. Tôi suýt thì vỡ mật vì sợ hãi. Tôi nhìn anh ta, cảm thấy bối rối. Ý anh là gì? Tôi hỏi. Ý tôi là vậy đó, anh ta đáp. Làm sao anh thấy được những con rắn đó trước đây vậy? Tôi hỏi. Anh ta nhìn chằm chằm vào ao, đôi mắt xa, xăm, đầy ám ảnh. Anh ta quay lại nhìn tôi từ ghế lái, như thể đang đánh giá xem nên kể thêm bao nhiêu phần câu chuyện. Chúng tôi đã dọn dẹp một vài tháng trước. Một người đồng nghiệp cũ đã cùng làm với tôi. Giờ tôi chẳng biết anh ấy đang ở đâu. Một ngày nọ, anh ấy không đến văn phòng nữa. Sau đó gia đình anh gọi đến văn phòng và hỏi xem liệu chúng tôi có thấy anh ấy không. Caroline bảo họ không, cô ấy không biết anh ấy đang ở đâu. Anh ta thở dài thật sâu, trông có vẻ run rẩy và tái mét. Những hình xăm nổi bật như những vết lở loét trên cơ thể run rẩy của anh ta. Ngày hôm đó, khi anh ấy biến mất, chúng tôi đã dọn dẹp một ngôi nhà cùng nhau, cách đây khoảng 16 km. Toàn bộ nơi đó đầy rắn biến dạng. Một số có nhiều đầu, số khác có những chi trắng gầy guộc mọc ra từ hai bên, lắc lư và vung vẫy lơ đãng khi trườn. Những chi này không có chức năng và nhiều cái thậm chí không chạm đất. Một số còn có mắt đa diện như côn trùng, 6 hoặc 8 đôi mắt phân tán khắp cái mặt đen của chúng. Cảm giác như chúng đã trải qua một cuộc chiến hạt nhân hay gì đó. Có thứ gì đó đã làm thay đổi những con rắn đó, giống như có thứ gì đó đã thay đổi những con nhện kia. Những thứ đó không nên tồn tại, nhưng chúng vẫn ở đó. Anh biết tôi tìm thấy gì ở đó không? Tôi lắc đầu trước câu chuyện của anh ta, cảm thấy tò mò. Tôi tìm thấy một cái đầu lâu với một con dao đen cắm vào đỉnh đầu, giống như ở những nơi khác. Đó là một phần của nghi lễ ma thuật đen kỳ lạ, được thiết lập trong một căn phòng bí mật ở gác mái. Và có thứ gì đó theo dõi chúng tôi khi chúng tôi giết những con rắn. Tôi không bao giờ có thể nhìn thấy nó trực tiếp, nhưng tôi biết nó đang theo dõi chúng tôi. Tôi cứ thấy có một khuôn mặt nhợt nhạt với nụ cười kinh khủng đâu đó trong các góc phòng, gần như chạm đến trần nhà. Trong khi tôi lái xe trở lại văn phòng, bạn tôi cứ la hét rằng cái thứ đó đang theo dõi anh ấy. Anh ấy thấy nó núp sau những cái cây hoặc trong cửa sổ của các ngôi nhà. Anh ấy bắt đầu mất kiểm soát, và tối đó anh ấy biến mất mãi mãi. Chúng tôi dừng lại bên cạnh vùng nước trước cửa vào căn nhà bằng gỗ đầy thơ mộng. Nó có một ống khói bằng gạch nâu và một mái hiên đang mở. Một vài chiếc ghế xích đu nằm đó, rung rinh trong làn gió nhẹ. Xavier đi trước, lẩm bẩm một mình. Khi anh ta bước lên hiên trước mặt tôi, chiếc áo sơ mi xanh của anh trượt lên trên cơ thể gầy gò, để lộ một cây súng bí mật được cất gọn gàng trong một ốp lưng ẩn trên eo. Anh có súng á? Tôi hỏi. Anh ta nhìn xuống, mắng thầm. Tất nhiên là tôi có súng, anh ta nói, liếc nhanh về phía tôi. Vì sao? Tôi cảm thấy bối rối. Anh ta có thể bắn thứ gì trong khi dọn dẹp hiện trường vụ án, cũng không phải là nhện hay rắn hai đầu mà. Anh lại hỏi vì sao à? Tại sao anh không có súng? Anh ta hỏi lại. Tôi có thể kiếm cho anh một khẩu với vài trăm đô. Có thể chúng là đồ ăn cắp, nhưng anh đã bao giờ phải sử dụng nó chưa? Tôi hỏi. Anh ta lắc đầu. Không phải ở nơi làm việc, anh ấy nói một cách bí ẩn. Chưa phải lúc này. Anh mở cửa chính của căn nhà, nhìn vào bên trong với vẻ lo lắng. Anh ta nhìn trái phải, kiểm tra các góc phòng như một nhân viên SWAT đang kiểm tra hiện trường vụ án.
Rồi anh ta hít một hơi thật sâu và bước vào trong. Tôi theo sát phía sau. Tầng 1 của căn nhà gỗ trông rất đẹp. Các bức tranh về núi non và thiên nhiên phủ kín khắp tường. Một chiếc ghế sofa thoải mái trước tivi và tủ rượu. Các giá sách chứa đầy hàng ngàn cuốn sách cũng trải dài trên các bức tường. Thực ra thì nơi này khá đẹp, tôi nói, mỉm cười. Tôi cảm thấy một cảm giác nhẹ nhõm tràn đến. Xavier đã bắt đầu đổ mồ hôi, đôi mắt anh ta mở to và tìm kiếm. Làm nhanh thôi, anh ta nói, đi về phía tầng hầm. Chúng ta cần xem loại thiết bị nào có thể dùng để làm việc. Đây chỉ là vết máu thôi, nên... Xavier mở toang cửa và bắt đầu đi xuống. Tôi theo anh ta bước vào trong bóng tối. Cảnh sát dường như đã đưa tất cả các phần cơ thể bị cắt xẻ ra ngoài, nhưng nơi này vẫn trông rất đáng sợ. 3 cái bàn bằng thép, dính, đầy máu, đã bị gắn chặt vào sàn bê tông. Những vết nứt chạy dọc theo sàn bê tông và dán, nhện bò lên từ những khe nứt đó. Máu bao phủ hầu hết mọi thứ, bao gồm cả các bức tường và sàn nhà. Nó đã khô lại thành một loại bột nhão tối màu và dính chặt. Sau mỗi bước đi, đôi giày của chúng tôi phát ra âm thanh dính nhớt. Cũng không tệ lắm, tôi nói. Ý tôi là, nó chắc chắn là đáng sợ, nhưng ít nhất không có rắn 2 đầu hay gì đó, đúng không? Xavier không trả lời. Cảm giác như có luồng năng lượng dường như đang xì xèo trong không khí. Tôi cảm thấy sự thay đổi áp suất, như thể một cơn bão tuyết đang ập đến. Mùi ozone hòa quyện với mùi máu cũ, thối rữa. Tôi có cảm giác không tốt về nơi này. Xavier nói khi mọi thứ bắt đầu trở nên hỗn loạn. Tầng hầm bắt đầu rung rinh. Một làn sương mù tối đen như bầu trời không sao bao quanh các bức tường và trần nhà trong những dòng xoáy lớn. Và rồi, các bức tường bắt đầu thay đổi. Máu trên các bề mặt sống lại, nhỏ giọt, sáng lên màu đỏ như cổ họng vừa bị cắt. Những đôi tay nhợt nhạt, tái mét thò ra từ các bức tường, kéo dài và mở rộng như thể chúng có ý thức riêng của mình. Những cánh tay gầy guộc vung vẫy loạn xạ, kêu lên với niềm vui và sự mong chờ. Những vết máu đỏ sẫm và mảnh vụn thịt bẩn thỉu bám trên làn da của chúng. Hàng chục đôi tay vươn về phía chúng tôi, liên tục kéo dài và mỏng dần những cái chi ghê rợn của chúng. Xương cốt kêu lạo xạo như tiếng pháo nổ. Tôi nghe thấy tiếng thét chói tai, vọng từ xa. Mọi thứ di chuyển chậm lại, như thể nhìn qua lớp nước. Những làn sóng hoảng loạn dâng trào trong cơ thể tôi. Tôi nhìn lên và thấy một làn sóng lấp lánh lan qua các tấm ván gỗ trên trần của tầng hầm. Một làn sương mù hắc ám chết chóc bắt đầu lan tỏa ra từ khoảng không mờ ảo. Chúng dường như đang ăn mòn trần nhà như một loại axit mạnh. Và rồi sương mù bắt đầu tan đi. Hàng trăm đôi mắt nhìn chằm chằm từ trần nhà khi những cánh tay đói khát vô hình kéo dài và vươn về phía chúng tôi. Tôi có thể thấy một ma trận của những con mắt ở trên đầu tôi, mắt người, mắt côn trùng, mắt rắn và vô số các cặp mắt khác mà tôi không nhận ra. Chúng đều nhìn xuống chúng tôi với sự thù địch và căm ghét, một ngọn lửa cháy sâu trong những con mắt dị thường đó. Tôi bắt đầu cầu nguyện, biết rằng tôi sẽ chết đi ở nơi bị nguyền rủa này. Xavier và tôi lùi lại trước những cánh tay dài trắng bệch đó. Những ngón tay dài, sắc bén bắt lấy không khí một cách mù quáng. Tôi thấy những vết máu khô cũ dưới móng tay nhọn như móng vuốt. Hàng chục cánh tay di chuyển khắp phòng, da thịt chúng kéo dài như kẹo mạch nha. Những vết đen và tím xuất hiện trên khắp làn da trắng bệch. Tôi nghe thấy tiếng xương kêu răng rắc và tiếng chất lỏng nhỏ giọt. Một cánh tay túm lấy tóc tôi từ phía sau. Tôi hét lên, cố gắng quay đầu lại để đánh trả, nhưng cứ như đang đánh nhau với một bức tượng. Tôi cố gắng nắm lấy những ngón tay đang nắm lấy tóc mình và bẻ ngược chúng lại, nhưng móng tay sắc nhọn kia đã đâm vào tôi. Bàn tay quằn quại như một con rắn tức giận, làn da lạnh lùng và lỏng lẻo của nó siết chặt quanh đầu tôi. Tôi cảm thấy một áp lực vô hình và cơn đau dâng lên. Tôi chửi rủa loạn lên, vung tay và cố gắng xoay người thoát khỏi nó. Những dòng máu ấm chảy xuống lòng bàn tay tôi. Xavier cũng không khá hơn chút nào. Tôi thấy những cánh tay kia đang túm lấy đồng phục của anh ta, xé rách áo và quần. Tôi cảm thấy có rất nhiều cánh tay quái dị khác đang quấn quanh cánh tay mình. Chúng lạnh buốt, như thể các chi này đã được bảo quản trong kho lạnh suốt cả thập kỷ qua. Một cánh tay khác chạm vào gáy tôi trước khi bám chặt như một con ve. Tôi hét lên, ngã xuống sàn bê tông, đấm đá loạn xạ, hoảng loạn như một con thú hoang phát bệnh dại.
Chúng cứ tiếp tục kéo tôi. Tôi cảm thấy những ngón tay quanh cổ mình siết chặt lại. Tôi bắt đầu nghẹt thở, khí quản của tôi bị chặn lại. Những con mắt phía trên chúng tôi chớp liên tục, đồng tử liếc qua liếc lại như thể kích động bởi viễn cảnh cái chết đang đến gần. Chúng lóe lên một niềm hân hoan điên loạn và ma quái. Sương mù đen gợn sóng và nhảy múa trên trần nhà. Tiếng súng của Xavier vang lên, vang dội điên cuồng trong không gian kín. Tôi nghe thấy 3 phát súng liên tiếp, và rồi khẩu súng lục lăn lóc trên sàn trước mặt tôi. Sự hoảng loạn xé toạc lồng ngực tôi trong lúc tôi nghẹt thở. Tầm nhìn của tôi bắt đầu tối sầm lại. Tim tôi đập thình thịch như một con thú hoang bị nhốt trong lồng đang hoảng loạn tìm cách thoát ra. Tôi nghe thấy tiếng Xavier rên rỉ và cầu xin những cánh tay không thân thể kia. Và rồi, như tiếng của thiên thần hạ phàm qua những đám mây, tôi nghe thấy giọng của George Bự trên cầu thang. Ông gọi xuống, hỏi xem chúng tôi có đang ở dưới tầng hầm không. Những cánh tay ma quái kia nới lỏng trong chốc lát, và tôi hít được một ngụm không khí trong lành. Tôi rít lên như một con cáo, cầu xin George Bự cứu chúng tôi. Thân hình to lớn của ông bắt đầu bước xuống cầu thang gỗ. Những tấm ván kêu răng rắc dưới sức nặng của ông. Không do dự, ông giơ súng và bắn vào bức tường nơi có hàng chục cánh tay đang trườn ra. Tiếng súng nổ vang lên. Tôi thấy những lỗ thủng rách toạc ra trên những cánh tay và các cặp mắt khi viên đạn bay đến. Chúng rút vào trong tường, để lại những giọt máu tươi đen đặc trên nền đất. Những con mắt bắt đầu chớp nhanh hơn, màn sương đen bao phủ chúng như một tấm khăn tang khi nó càng ngày càng dày đặc thêm. Rồi chúng biến mất sau tấm màn u ám đó. Xavier và tôi thở hổn hển trên sàn nhà, nhìn lên George Bự với ánh mắt kinh ngạc. Ông lôi ra một viên đạn kỳ lạ từ túi áo. Tôi thấy nó có một lớp vỏ trong suốt với những viên nhỏ màu trắng và bạc bên trong. Đó là muối và sắt, mấy nhóc. George Bự nói, nhận thấy tôi đang nhìn chằm chằm vào viên đạn khi ông nạp đạn cho khẩu súng trường. Cậu còn nhiều điều phải học để giữ mạng sống. May mà tôi quyết định xuống kiểm tra hai cậu. Tôi biết ngôi nhà này sẽ gây ra rắc rối mà. Ông lắc đầu buồn bã, bước đi mà không đợi câu trả lời. Tôi nằm trên mặt đất, kinh ngạc vì đã thoát khỏi cái chết. Tôi khá chắc chắn rằng Xavier đã tè ra quần mình trong lúc bị tấn công, nhưng tôi thật sự không muốn đề cập đến điều đó. Tôi giả vờ không nhận ra. Thay vào đó, tôi lảo đảo bước theo George Bự. Xavier chạy ra xe tải và quay lại với một chiếc quần khác vài phút sau đó. George Bự mang đến cho chúng tôi bánh sandwich và nước ngọt. Tôi không nhận ra việc suýt chết đã khiến tôi đói như thế nào. Tôi ăn ngấu nghiến trong khi George Bự ngồi đó, châm một điếu thuốc rồi nhìn giữa tôi và Xavier, như một người cha nhìn mấy đứa con của mình với vẻ thất vọng. Có phải tôi chưa dạy các cậu bất kỳ thứ gì cả, đúng không? Ông hỏi chúng tôi gật đầu. Vâng, ý tôi là tôi chỉ là người vừa mới bắt đầu, nên... Tôi nói. Ông cắt ngang bằng một ánh nhìn sắc bén. Có 3 thứ sẽ giữ các thế lực siêu nhiên tránh xa, 3 thành phần mà các linh hồn căm ghét, ngay cả ở một nơi mạnh mẽ như thế này. Đó là muối, sắt và bạc. Tuy vậy, vì bạc đắt tiền, các cậu có lẽ sẽ không sử dụng nó nhiều. George Bự nói, tay mân mê chiếc thánh giá bạc lớn của mình. Tôi để ý thấy ông ta cũng đeo nhiều nhẫn bạc sáng bóng. Ông ta chắc chắn không bao giờ gặp vấn đề gì về tiền trong việc mua bao nhiêu bạc mà ông ta muốn. Ông rút ra một viên đạn đặc biệt của mình và giơ lên trước mặt chúng tôi. Cả hai cậu đều sẽ cần súng. Tôi có một người bạn làm những viên đạn này với giá rẻ cho mọi cỡ nòng. Súng hoa cải, 22 ly, 38 ly, bất cứ thứ gì các cậu cần. Nó chỉ là các hạt muối lớn trộn với các viên sắt lạnh nhỏ. Nhưng các linh hồn ghét nó. Xavier chửi thề bằng tiếng Tây Ban Nha. Tại sao ông không đưa chúng tôi cái đó trước khi chúng tôi đến đây? Xavier hỏi. Mắt anh ta lóe lên giận dữ. George Bự nhún vai. Tôi không nghe câu chuyện của Caroline cho đến hôm nay. Khi tôi biết đến nó, tôi đã vội vã đến đây ngay. Nếu tôi biết trước, tôi sẽ không bao giờ để hai cậu đi một mình. Từ bây giờ, khi chúng ta dọn dẹp bất kỳ thứ gì liên quan đến tội ác của bác sĩ Satan, tôi sẽ đích thân giám sát hai cậu, hoặc ít nhất là tìm thêm người giúp đỡ. Những vụ tàn sát này rõ ràng đang thu hút một thứ gì đó ác độc, một thứ mà ngay cả tôi cũng không hoàn toàn hiểu được. George Bự nói, và lần đầu tiên kể từ khi tôi biết ông, tôi thấy ông có vẻ bối rối.
Việc dọn dẹp mớ hỗn độn trong phòng tra tấn của bác sĩ Satan không phải là một nhiệm vụ dễ dàng. Máu đã đông lại thành một lớp chất sệt cứng và dày đặc. Những mẩu da và thịt vụn vẫn thu hút ruồi và các loài gặm nhấm. Cả nơi này bốc mùi phân hủy và máu. Tôi chỉ có thể tưởng tượng những nạn nhân của hắn ta phải cảm thấy thế nào khi ở đây, chờ đợi trong bóng tối và biết rằng bất cứ lúc nào, bác sĩ Satan sẽ đến và cưa thêm một chi của họ. Tôi rùng mình. Chúng tôi kết thúc với việc cắt mấy cái bàn thép khỏi sàn xi măng để đem đi bán phế liệu. Bãi phế liệu không hài lòng lắm khi thấy chúng bị phủ đầy những vết máu đỏ ngoằn ngoèo, nhưng họ vẫn nhận với giá đã giảm một chút sau khi chúng tôi cam đoan là máu hươu. Anh nghĩ sao về cái gã bác sĩ Satan này? Xavier hỏi George Bự khi chúng tôi lái xe tải từ bãi phế liệu trở về. Trời đã khuya. Chúng tôi đã làm việc một cách chăm chỉ để dọn dẹp tất cả máu và nội tạng từ hiện trường vụ án. Sao cậu biết hắn ta là đàn ông? George Bự hỏi bằng giọng Hy Lạp nặng nề, nhướng đôi lông mày rậm lên như một con cú giả bộ biểu hiện sự thông thái. Chà, hầu hết những kẻ giết người hàng loạt đều là nam, tôi nói. Đặc biệt là trong những trường hợp có mức độ tra tấn và bạo lực nhiều như thế này. Dù bác sĩ Satan không thực sự là một kẻ giết người hàng loạt, theo những gì chúng ta biết, sự khác biệt chủ yếu là lý thuyết chứ không phải thực tế. Có vài kẻ giết người hàng loạt là nữ, như Rosemary West, nhưng thường thì dưới sự chỉ đạo của một đối tác nam tàn bạo. Hầu hết những kẻ giết người hàng loạt là nữ, nhắm vào những người đang dựa vào họ để được giúp đỡ, chẳng hạn như y tá giết bệnh nhân hoặc người chăm sóc làm ngạt thở trẻ sơ sinh. Cả hai nhìn tôi một lúc lâu. Sao thế? Tôi thích nghiên cứu tâm lý tội phạm thôi mà. Đa phần những gì cậu nói đều là thật, nhưng còn Elizabeth Bathory, Daria Saltikova và Madame Lalaurie thì sao? George Bự đáp lại, mỉm cười tự tin. Tôi nhún vai không muốn bàn thêm. Tôi biết người đầu tiên, nhưng hai người kia là ai? Tôi hỏi. Ông vẫy tay như muốn gạt bỏ câu hỏi của tôi. Không quan trọng đâu, đừng bận tâm. Chỉ là những người tồi tệ, những người phụ nữ thích tra tấn và giết người theo những cách cực kỳ tàn nhẫn và kéo dài. Họ nói Madame Lalaurie đã bẻ gãy hầu hết xương trong cơ thể một trong những nô lệ của mình và sắp xếp lại chúng sao cho nạn nhân trông giống như một con cua. Và bà ta để nô lệ đó sống sót sau khi làm vậy. George Bự kể lại, ánh mắt lấp lánh sự hứng thú. Tôi chưa từng biết George Bự thích nghiên cứu về những kẻ giết người hàng loạt như tôi, nhưng giờ nghĩ lại, điều đó có lý. Dù sao, ông ấy cũng sở hữu một doanh nghiệp dọn dẹp hiện trường tội phạm và những nơi bị ma ám. Vậy nên, dù khả năng một kẻ tâm thần là nữ chịu trách nhiệm cho việc tra tấn cực đoan là không cao, nhưng không phải là không thể. Chúng ta có thể đang đối mặt với một Elizabeth Bathory khác. Và nói về những kẻ tâm thần nữ, sáng mai tôi có một người phụ nữ muốn giới thiệu với các cậu. Tên cô ấy là Katrina và cô ấy là một phù thủy địa phương. Cô ấy có thể giúp chúng ta hiểu thêm về một số hiện tượng kỳ lạ gần đây. Những đứa trẻ nửa người nửa nhện cũng không quá xa lạ đâu, Xavier nói mỉa mai. Nhưng khi những cánh tay xác sống bắt đầu thò ra khỏi tường, tôi nghĩ chúng ta đã vượt quá khả năng của mình. Xavier đón tôi vào sáng sớm hôm sau. Tôi cứ có cảm giác mình chưa ngủ đủ, nhưng ít nhất là tôi đang kiếm được tiền. Tất nhiên, nếu tôi chết trước khi nhận được khoản lương đầu tiên, điều đó cũng không quan trọng lắm. George đã cho chúng tôi địa chỉ. Ông ta nói rằng phù thủy đó sống xa đường mòn trong một căn nhà tranh với mái tròn. Trông nó giống như một căn nhà do nông dân Nga thời Trung Cổ đã xây dựng. Ông ấy nói, chúng tôi đã lái xe một đường đất xuyên qua những đám cây thông dày đặc trong 20 phút mà không thấy bất kỳ ngôi nhà nào trước khi nhìn thấy khói cuộn lên từ ống khói của phù thủy. Đã có lúc tôi nghĩ rằng chúng tôi bị lạc và chỉ lái xe trên những con đường mòn ngẫu nhiên trong rừng. Con đường có những rãnh ngập nước sâu mà chiếc xe tải cũ kỹ của chúng tôi gần như không thể vượt qua được. Với động cơ kêu rên và lốp xe rít lên trong bùn, cuối cùng Xavier cũng vượt qua được những chỗ khó khăn nhất. Sân trước của ngôi nhà phủ đầy nấm, những cành cây thông gần như đã mọc đâm vào cửa sổ và tường. Nấm đỏ và trắng Amanita muscaria sáng lên dưới ánh sáng mờ của buổi sáng sớm, cạnh những loại nấm chết người hơn như nấm đầu lâu và nấm chết chóc. Chúng tôi bước qua con đường rậm rạp để đến trước cửa căn nhà.
dẫm lên nấm và cây dương xỉ cao. Tôi định gõ cửa thì cánh cửa bỗng đột ngột mở tung ra. Các người là ai và các người muốn gì? Người phụ nữ trẻ hỏi, nhướng mày nhìn chúng tôi. Khi George Bự nói rằng cô ấy là một phù thủy, tôi đã tưởng cô ấy sẽ là một bà lão với cái mũi khoằm và một ngôi nhà đầy mèo đen. Nhưng người phụ nữ này trông trẻ trung và xinh đẹp. Đôi mắt xanh hình hạnh nhân của cô ấy có vẻ thông minh lấp lánh. Tóc cô ấy dài đến giữa lưng và có màu vàng. Da cô ấy nhợt nhạt như ánh trăng. Cô ta không mặc áo choàng hay thứ gì kỳ quái. Thay vào đó, chỉ là một chiếc áo phông của ban nhạc 13th Floor Elevators với hình con mắt và các họa tiết xoắn ốc trên nền nhuộm loang lổ. Mùi cần sa và xô thơm thoang thoảng từ cánh cửa mở. Cô là Katrina đúng không? Tôi hỏi. Các người là ai? Cô ấy lặp lại, không trả lời câu hỏi. Chúng tôi là nhân viên dọn dẹp. Xavier ngập ngừng thừa nhận. Nhân viên dọn dẹp? Người phụ nữ hỏi, nhăn mặt như thể cô ta ngửi thấy mùi khó chịu. Vâng, tôi nói, mỉm cười với cô. Cô ấy hướng ánh mắt kỳ lạ, mơ màng về phía tôi. Đôi mắt của cô như những viên ngọc lục bảo sáng lấp lánh và có vẻ xa xăm. Tôi cảm thấy như cô ta đang nhìn xuyên qua tôi thay vì nhìn vào tôi. Chúng tôi đến từ công ty dọn dẹp George Bự. Người phụ nữ hừ một tiếng, rồi nhếch mép, biểu hiện của cô ấy chuyển thành khinh miệt. Điều đó có ý nghĩa gì với tôi không? Cô ấy hỏi một cách kiêu ngạo. Nghe này, chúng tôi đã có một hợp đồng lâu dài với một người theo thuyết huyền bí khác, Xavier giải thích, nhưng hình như ông ta đã, biến mất. Mất tích, đã hơn 6 tuần không ai thấy ông ta. Anh nhún vai một cách thờ ơ. Và tin đồn trong khu vực rằng cô là một trong những người theo thuyết huyền bí giỏi nhất trong bang. Chúng tôi không phải là những người dọn dẹp bình thường, cô thấy đấy. Hầu hết các hợp đồng của chúng tôi là hiện trường tội phạm, và nhiều trong số đó là bị ma ám hoặc bị nguyền rủa. Chúng tôi nhận những công việc dọn dẹp mà các công ty khác không thể xử lý, những công việc mà các nhân viên dọn dẹp khác sẽ không chạm vào dù là với một cây sào dài 6 mét. Cô là Katrina, đúng không? Cô ấy nhìn Xavier một lúc lâu, nhăn mặt, dường như đang nhìn vào tâm hồn anh ta. Anh đổi cái chân không thoải mái của mình, nhìn về phía tôi. Vâng, một số người gọi tôi như vậy. Cô ấy nói mơ hồ. Khi tôi còn nhỏ, mọi người thường gọi tôi là trai béo. Tôi gợi ý. Ý tôi là tôi thực sự rất béo khi còn là một đứa trẻ. Tôi đạt 200 cân khi tôi mới 11 tuổi. Katrina trông như thể sắp đóng sầm cửa vào mặt chúng tôi trong một vài phút. Cô thở dài. Anh nói xong chưa? Cô ấy hỏi, tỏ vẻ mệt mỏi. Trước tiên, tôi muốn xem hợp đồng mà sếp của các anh gửi đến. Nếu bên phía các anh trả tiền hợp lý, chúng ta có thể làm ngay bây giờ. Tôi muốn kết thúc sớm để không phải nghe thêm những câu chuyện kinh khủng của các anh nữa. Cô ấy hất đầu về phía tôi khi nói câu cuối cùng. Sau đó, cô ta quay lưng và bước vào nhà mà không nói thêm lời nào, để cửa trước mở. Xavier nhìn tôi và nhún vai. Tôi đoán chúng ta sẽ phải đi theo cô ấy, anh ta nói. Chúng tôi tìm thấy cô ta đang ngồi ở một cái bàn được trang trí bằng những con quả đã được bảo quản, các lọ thảo mộc, những cái bát gỗ chứa nấm đang khô và trên các kệ nhiều cuốn sách cổ có vẻ đã ngả vàng. Cô thực sự là một phù thủy á? Tôi hỏi Katrina. Cô nhìn tôi với ánh mắt hình viên đạn. Tôi trông có giống một phù thủy không? Cô ấy hỏi lạnh lùng. Tôi không dám nhìn thẳng vào cô ta và nhìn quanh một cách vụng về, cố tìm cách để thoát khỏi cuộc trò chuyện. Tôi không thấy gì, vì vậy tôi nhìn xuống chân mình và trả lời. Hơi giống, tôi nói. Cô ta im lặng một lúc lâu, rồi tôi nghe thấy một tiếng cười vang lên cao, giống như tiếng của một con linh cẩu. Tôi giật mình và nhìn Katrina với vẻ ngạc nhiên. Cô ấy run lên với sự vui vẻ, nhẹ nhàng vỗ tay lên cái bàn gỗ dày. Sau đó, chúng tôi nhận được một cuộc gọi từ George Bự về một nhiệm vụ mới. Một địa điểm được dùng để tra tấn trước đây của bác sĩ Satan, một biệt thự lớn trên đỉnh đồi ngoài thành phố gần đây, đã được cảnh sát phát hiện. Tài sản này đã bị ngân hàng tịch thu từ nhiều năm trước. Mặc dù có hệ thống báo động, nhưng bác sĩ Satan bằng cách nào đó đã vô hiệu hóa nó. Không ai biết chính xác hắn ta đã sử dụng địa điểm này để tra tấn và hành hạ các nạn nhân trong bao lâu, nhưng cảnh sát đã nhận được thông tin từ chính bác sĩ Satan trong vài tuần qua. Ông ta đã sử dụng phần mềm thay đổi giọng nói và gọi từ một đường dây mà ngay cả cảnh sát cũng không thể truy tìm dấu vết.
Rõ ràng, bác sĩ Satan là một kẻ tự mãn và thích khoe khoang những việc làm của mình ra bên ngoài. Hắn ta đã tỏ ra thất vọng khi không ai đến kiểm tra ngôi nhà và phát hiện những tác phẩm nghệ thuật sống ghê rợn của hắn. Mặc dù địa điểm này đã được sử dụng trước đó để tra tấn, ông ta đã giữ các nạn nhân ở đó lâu hơn, có thể lên tới 6 tháng, theo như những gì các bác sĩ đã xem xét mức độ tổn thương của họ. Khi cảnh sát phá cửa xông vào, họ phát hiện 6 người vẫn còn sống. Tất cả đều chịu những đau đớn kinh khủng. Tay, chân, mũi và lưỡi của họ đã bị cắt bỏ, và các vết bỏng nặng cho thấy bác sĩ Satan đã đốt các vết thương của họ. Katrina đi cùng chúng tôi, và George Bự nói rằng ông sẽ đến hiện trường sau để đảm bảo chúng tôi không chết. Ông nói điều đó với một cái nháy mắt, nhưng tôi không nghĩ ông đang đùa. Xavier lái xe vào con đường dài dẫn vào biệt thự. Con đường uốn lượn lên một ngọn núi nhỏ. Cây cối đã bị chặt bỏ từ lâu trước nhà để tạo ra một tầm nhìn rộng từ những đồi núi và các ngôi nhà nhỏ trải dài đến tận chân trời. Biệt thự trông có vẻ bị bỏ bê nhưng không đến mức tồi tàn mấy. Bụi bặm phủ kín các bức tường trắng của nó, sân vườn đã mọc thành một khu rừng toàn cỏ dại và gai. Tuy nhiên, các cửa sổ vẫn còn nguyên vẹn và không có bức tường nào bị đập vỡ. Tôi đã mua một khẩu súng lục từ một người bạn của Xavier, có thể là một khẩu 38 ly. George Bự, đúng như lời hứa, đã đưa cho mỗi người chúng tôi một vài viên đạn cùng với các mảnh vụn của muối và sắt. Điều đó không làm tôi cảm thấy tự tin hơn. Nếu tôi nhìn thấy bất cứ thứ gì siêu nhiên, tôi đã chuẩn bị sẵn kế hoạch để có thể chạy nhanh nhất ra khỏi ngôi nhà ngay lập tức. Katrina ngước nhìn ngôi biệt thự đồ sộ, cô gạt những lọn tóc dài, gợn sóng khỏi trán. Có rất nhiều năng lượng ở nơi này, cô ta nói, trông tái nhợt và lo lắng. Nó giống như những hào quang đen đang lấp lánh xung quanh biệt thự. Tôi có cảm giác rợn người từ nơi này, như thể bên trong có hàng ngàn con rắn chết người đang bò quanh. Tôi nghĩ rằng những gì bác sĩ Satan đang làm còn đáng sợ hơn nhiều so với một tên tâm thần bình thường. Dù sao cũng có cách để triệu hồi ác quỷ bằng cách sử dụng nỗi thống khổ của các nạn nhân bị tra tấn. Điều này đã được thực hiện từ thời cổ đại. Có thể hắn giữ những người này sống để các linh hồn hắc ám có thể được nuôi dưỡng. Họ giống như những vật tế. Chỉ có điều sự nuôi dưỡng của quỷ đến từ nỗi đau đớn, sự tuyệt vọng và cái chết. Cô biết điều đó bằng cách nào? Xavier hỏi một cách nghi ngờ, liếc nhìn cô gái. Cô ta mỉm cười. Tôi chưa bao giờ làm bất cứ thứ gì như vậy, nếu đó là điều anh muốn hỏi. Nhưng tôi đọc rất nhiều sách về ma thuật đen. Anh phải hiểu kẻ thù của mình, giống như cách anh hiểu chính mình. Katrina nói, ánh mắt của cô trở nên lạnh lùng và xa xăm. Được rồi, chúng ta bắt tay vào việc thôi. Tôi không được trả tiền theo giờ như hai người đâu. Một cảm giác lo lắng và luồng năng lượng dâng trào tràn qua cơ thể tôi. Dù không thể nhìn thấy hào quang và năng lượng như Katrina nói, tôi vẫn cảm thấy có thứ gì đó đang quặn thắt sâu trong dạ dày tôi. Có thể là sự lo âu và ghê tởm theo bản năng đối với nơi này. Katrina bước ra khỏi xe, mang theo một chiếc túi xách da màu đen trên vai. Xavier cũng bước ra sau đó. Tôi theo sau cùng. Tôi thấy anh ấy lo lắng đến mức xoa tay phải đã chai sạn lên bao da của khẩu súng. Khi chúng tôi di chuyển trên con đường nứt nẻ hướng tới cửa chính, tôi nhìn lên và nhận ra rằng cánh cửa khổng lồ của biệt thự đã mở rộng ra, cứ như thể có ai đó đang mời gọi chúng tôi vào trong. Cánh cửa dường như đang nhìn ra thế giới như một con mắt bị dán đồng tử. Tại sao cửa lại mở? Tôi hỏi. Xavier và Katrina cùng nhìn lên, có vẻ như bị gián đoạn trong trạng thái suy tư sâu sắc của họ. Ánh mắt của Katrina híp lại. Anh nghĩ có ai đó đã ở đây rồi à? Xavier hỏi với giọng run rẩy, ngay lập tức dừng lại. Chúng tôi lắng nghe, nhưng không có âm thanh nào phát ra từ lối vào tối tăm. Chúng tôi bước vào qua phòng chờ vào một không gian mở rộng. Tầng 2 lơ lửng trên đầu chúng tôi với những ban công bên trong và lan can kim loại bị gỉ sét. Tôi thấy những món đồ nội thất cổ xưa chất đống ở một bên và được phủ bằng những chiếc ga trải giường trắng đầy bụi. Tôi có một cảm giác điên rồ, muốn lật tung hết những chiếc ga trải giường lên và kiểm tra xem có ai đang ẩn nấp phía sau chúng không. Một cầu thang lớn với một chiếc đèn chùm tinh xảo làm bằng hàng ngàn mảnh kính lấp lánh chào đón chúng tôi khi chúng tôi tiến lên. Tại đây, chúng tôi bắt đầu thấy những dấu vết đầu tiên cho những tội ác của bác sĩ Satan.
Hắn đã giữ tất cả 6 nạn nhân ở những khu vực khác nhau của ngôi nhà, được đặt rất cụ thể và bao quanh bởi các ký hiệu huyền bí được vẽ bằng máu của họ. Một cái bàn bằng thép nhuốm máu đứng trước những bậc thang rộng bằng gỗ gụ được gắn chặt xuống sàn nhà bóng loáng bằng các bu lông. Không có thứ gì siêu nhiên hay kỳ quái xảy ra. Tôi nghe thấy một tiếng la hét từ phía sau và giật mình, rút súng ra. George bự đứng đó trong khung cửa mở. Gió thổi làm mái tóc trắng của ông bay tứ tung quanh đầu. Tôi thấy 3 người vẫn còn sống, ông nói, môi nhếch thành một nụ cười giả tạo. Những cảnh tượng này thật ấn tượng, phải không? Công việc của một bậc thầy thực thụ, một người rất kiên nhẫn. George bự nhìn Katrina và nháy mắt một cách tinh quái, có thể là một người phụ nữ. Một cảm giác lạnh lẽo chạy dọc sống lưng tôi khi tôi quan sát ông ta. Tôi tự hỏi liệu George bự mà tôi biết có phải chỉ là một vỏ bọc hay không. Katrina đáp lại lạnh lùng, không hẳn là vậy đâu. Chúng tôi mới chỉ đến đây. Tôi dự định sẽ kiểm tra toàn bộ nơi này. Ông có muốn tham gia cùng chúng tôi không? George bự gật đầu hào hứng, ánh mắt lấp lánh. Có vẻ như ông ta đang cố nén một tiếng cười. Tôi nghĩ tầng hầm có thể là nơi tốt để bắt đầu, ông nói. Chúng tôi bắt đầu di chuyển qua phòng khách với những cửa sổ lớn nhìn ra từ bên hông ngôi nhà. Tôi nhìn qua cửa sổ và thấy khu rừng đen đặc bên ngoài. Tôi bị nghẹt thở. Tôi thấy có một thứ gì đó siêu nhiên, một kim tự tháp đỏ lơ lửng trên khu rừng phía sau ngôi biệt thự. Nó lơ lửng trên không trung, như thể nó đang phản ứng với mặt đất từ tính. Khi gió thổi qua, nó hạ xuống và nâng lên vài cm, giống như một khối Rubik. Các mảnh của nó xoay, nhảy, uốn cong và ấn xuống. Tôi nhìn tất cả những phần kết nối với nhau đó với vẻ hoàn toàn kinh ngạc. Toàn bộ cấu trúc của nó trông thật sự kỳ lạ, như thể các góc cạnh và hình khối của nó đến từ một vũ trụ khác với số lượng chiều khác biệt. Những ký hiệu huyền bí từ một ngôn ngữ chưa từng thấy trước đây lóe lên với tất cả màu sắc của cầu vồng. Một số phát ra ánh sáng đen lấp lánh, trong khi những cái khác nhấp nháy màu đỏ máu. Dưới cùng, nhiều ký hiệu phát sáng với màu xanh lá cây ung thư nhợt nhạt. Bên cạnh đó, chúng phát sáng với màu xanh lam nhạt lạnh lẽo. Mặc dù điều này đã xảy ra từ nhiều tháng trước, tôi vẫn nhớ cảm giác trôi dạt như trong một chiếc hộp xuyên qua sự trống rỗng của không gian vô tận. Tôi cảm thấy như có thứ gì đó đang nói với tôi thông qua kim tự tháp, như thể các mảnh xoay và vặn vẹo của nó truyền tải một ngôn ngữ thần thánh không thể hiểu nổi, vượt quá khả năng của tâm trí con người. Một bàn tay nắm chặt vai tôi và tôi cảm thấy mình bị lắc dữ dội. Tôi nghe thấy có ai đó đang gọi tên tôi từ hàng ngàn dặm xa. Âm thanh đó mơ hồ như tiếng vo ve của một con bọ nhỏ. Một bàn tay tát mạnh vào mặt tôi. Tôi giật mình như một người vừa tỉnh dậy từ cơn ác mộng. Tôi thấy Katrina đứng trước mặt tôi. Tôi nhìn quanh và thấy Xavier đứng bên cạnh, loạng choạng trên chân với đôi mắt mờ đục. Anh ta trông bàng hoàng và bối rối. George bự đã biến mất. Thời gian đã trôi qua bao lâu? Tôi không thể nói được. Đây là cái bẫy, cô ấy hét lên. George bự là... Nhưng cô không kịp nói hết câu. Từ kim tự tháp kỳ quái và siêu thực, các cánh cửa bí mật chợt mở ra. Tiếng rít chói tai của kim loại bị cào xé vang vọng qua các cây cối. Âm thanh đó làm tôi liên tưởng đến tiếng kim loại bị xé nát. Một làn sương đen đặc quánh lan ra từ các khe cửa như một bàn tay tối tăm. Nó di chuyển chậm rãi trên các ký hiệu và các mảnh xoay của kim tự tháp. Thứ che phủ nó là một lớp bóng dầu không thể xuyên thủng. Trong vài giây không có gì xảy ra. Tôi nhìn các lối đi mở với hơi thở nghẹn lại. Các giác quan của tôi đang điên cuồng la hét bảo tôi phải chạy. Những sinh vật từ cơn ác mộng bay ra và lăn lộn. Chúng đều có làn da màu đỏ đen giống như kim tự tháp. Những con rết có màu như hồng ngọc mờ và to bằng một chiếc xe gia đình quằn quại. Nhiều chân của chúng di chuyển về phía trước trong những làn sóng vặn vẹo khi chúng bò xuống các mặt của kim tự tháp về phía mặt đất dưới xa. Một số quái vật trông như sự kết hợp giữa nhện và chuồn chuồn. Chúng bay ra theo bầy, mỗi sinh vật dài khoảng 1 mét với cái đuôi như cái chùy thời Trung Cổ. Đuôi của chúng liên tục co duỗi khi bay, co giật lên xuống. Mấy cái chân đen có khớp giống như nhện nâu treo lơ lửng dưới cơ thể ngoài hành tinh của chúng. Những đôi cánh mỏng, huyền bí vỗ không ngừng, mờ đi khi các sinh vật bay lên cao. Những con đầu tiên của bầy hoàn toàn xuất hiện từ làn sương hướng về phía chúng tôi.
Đôi mắt đa diện, lấp lánh, trong các vòng xoáy có ánh sáng giống như ngọc trai nhìn về trái đất, tràn đầy đói khát, giống như loài bò sát lạnh lùng. Nhiều tiếng gào thét không thuộc về thế giới này phát ra từ những quái vật đáng sợ. Tôi nghe thấy những tiếng kêu như tiếng của một người phụ nữ sắp chết, kéo dài một khoảng thời gian không thể tưởng tượng nổi. Những tiếng gầm rú như giống lên từ địa ngục. Những tiếng thét và tiếng kêu vang dội đủ loại đã đến với chúng tôi. Chúng ta cần phải rời khỏi đây ngay lập tức. Tôi thì thầm, biết rằng đã quá muộn. Cả ba chúng tôi chạy về phía cửa. Tôi cứ thắc mắc không biết George Bự đã đi đâu. Qua cửa sổ phía trước, tôi thấy chiếc Mercedes của ông vẫn còn bên ngoài. Tôi nghe thấy tiếng gào thét từ tầng hầm. Tôi dừng lại trong sợ hãi và nhìn Katrina cùng Xavier. Có ai đó vẫn còn sống ở dưới tầng hầm. Tôi hét lên. Katrina lắc đầu. Không quan trọng, chúng ta cần phải ra khỏi đây, cô ta nói, kéo tay tôi. Tôi rút tay về. Tôi không bỏ lại ai ở đây cả, tôi nói. Không nhìn lại, tôi chạy về phía tầng hầm, định chỉ cần lôi người đang ở đây ra và ép họ theo cùng chúng tôi trước khi tất cả trở nên hỗn loạn. Tiếng kêu của Xavier và Katrina vang lên sau tôi khi tôi chạy về phía cầu thang. Tôi không hiểu làm sao họ có thể bỏ mặc một người vô tội khi cầu thang tầng hầm gần đến thế. Cánh cửa mở ra, tạo thành một khoảng không đầy bóng tối. Tôi nhìn xuống nhưng không thấy ánh sáng nào. Tôi cố gắng bật công tắc đèn nhưng không có gì xảy ra. Thở dài, tôi bật đèn pin và bắt đầu xuống cầu thang. George Bự đứng đó với một con dao trong tay. Ông ta giữ một cậu bé đang run rẩy trong áo mưa trước mặt. Một người phụ nữ cao lớn, quái dị đứng trước họ, đầu gần chạm trần nhà. Những sợi xích quấn quanh cơ thể trần trụi đang phân hủy của cô ta cắm sâu vào thịt. Những mảnh thịt xám treo lủng lẳng. Một bộ xương người treo quanh cổ ả ta như một loại vòng đeo của Satan, với đôi mắt hoàn toàn đen và một đống chân đen đang quằn quại, vươn ra từ đầu như những chân nhện. Cô ta nhìn xuống George Bự và đứa trẻ. Dưới chân người phụ nữ, tôi thấy một bộ xương bị đâm xuyên qua đỉnh đầu bằng một con dao đen. Con đã thực hiện một việc vĩ đại, con trai của ta, hình bóng quái dị kia nói với George Bự. Ông mỉm cười, khuôn mặt nhăn nheo của ông sáng lên với niềm vui và sự thích thú. Nghi lễ gần hoàn tất, hãy đưa cho ta món lễ vật cuối cùng, và ta sẽ ban cho con sự bất tử như đã hứa. Obizuth, như thường lệ, ý muốn của ngài là mệnh lệnh của tôi, ông nói, đặt con dao lên cổ cậu bé và rẹt. Tôi nghe thấy một tiếng thét nghẹt thở dâng lên trong cổ họng khi một dòng máu tươi vô tội chảy lên tay George Bự và thấm vào sàn nhà. Obizuth nở nụ cười cứng nhắc như xác chết trong lúc hàng trăm ngọn nến và đèn dầu thắp sáng cả một tầng hầm rộng lớn trong dinh thự. Tôi nhanh chóng tắt đèn pin vì không muốn gây chú ý. Cả George Bự và Obizuth đều đã hoàn toàn bị cuốn vào các nghi lễ ma thuật hắc ám mà họ đang cử hành và tạ ơn Chúa. Họ đã không để ý đến tôi. Những phần màu đen đang co giật nhô ra khỏi da đầu cô ta bay phần phật khi George Bự xô cả người cậu bé đang hấp hối về phía trước. Đôi chân của cậu bé khuỵu xuống. Cậu ngã về phía trước, đập đầu xuống sàn bê tông nghe răng rắc. Nữ quái quỳ về phía trước. Những sợi xích kêu leng keng khi va vào nhau. Hộp sọ cô đeo quanh cổ cười toét toét với tôi khi nó vung lên thành những vòng cung lớn. Cô vươn về phía trước bằng một cánh tay dài ma quái. Tôi có thể thấy những khúc xương trắng trong bàn tay cô ta lộ ra dưới những vết thương ăn sâu vào da thịt. Cậu bé vẫn đang sặc sụa trong đống máu của chính mình. Tiếng thở ọc ọc dần chậm lại. Những hơi thở cuối cùng của cậu càng lúc càng hỗn loạn. Obizuth lật cậu lại. Đôi mắt mở to vô hồn của cậu nhìn chằm chằm vào đôi mắt đen tuyền của cô ta, trong khi trái tim cậu đang điên cuồng tuôn ra hết thảy những giọt sinh lực cuối cùng lên lớp bê tông xám lạnh lẽo bên dưới. Những lớp nhọn kỳ lạ mọc ra từ trên đầu cô ta vươn xuống và vuốt ve đôi má trắng bệch như xác chết của cậu bé một cách trìu mến. Cô ta cười toét toét, khoe cái miệng đầy răng nhọn. Hàng ngàn chiếc răng sáng lấp lánh ánh kim loại. Đôi môi xám xịt của cô ta co lên để lộ níu răng tối đen. Ồ, quả là một sự mặc niệm tuyệt đẹp. Cô ta khàn giọng nghe cứ như đã xúc miệng bằng mớ lưỡi dao cạo. Thật trẻ thơ và thuần khiết, thật vô tội. Cô ta kéo dài âm cuối cùng, rít lên như một con rắn. Tiếng thở hấp hối của cậu bé vang lên sau khi ngừng thở một lúc lâu.
Tôi nghe thấy tiếng thở run rẩy, máu tươi túa ra từ vết cắt sâu trên cổ. Khi cô ta rít lên, những chi nhện xòe ra từ trên đầu cô ta siết chặt quanh mặt và cơ thể cậu bé. Đôi mắt của Obizuth dường như phát ra một thứ ánh sáng trong khi tiếng rít ngày càng lớn và vang vọng. Trong thoáng chốc, nó đã biến thành một hỗn âm chói tai. Tôi đưa tay lên bịt tai. Tôi nghĩ mình có thể đã hét lên, nhưng tôi lại không thể nghe thấy bất cứ âm thanh nào khác ngoài tiếng gầm rú ma quỷ phát ra từ thứ ghê tởm gớm ghiếc này. Đồng tử giãn nở của cậu bé bắt đầu sôi lên thứ ánh sáng trắng bên trong. Giống như một dòng suối xô bờ, tôi thấy ánh sáng đó nhấp nháy trước khi lại chui vào trong mắt cậu bé. Đôi mắt quỷ dữ của Obizuth phát ra ánh sáng tím sẫm, khiến mọi thứ trong phòng trông như được chiếu sáng bởi một luồng sáng đen. Các chi của cô ta bắt đầu thọc sâu vào lớp da của cậu bé đã chết, khiến máu tuôn ra từ hàng chục vết thương trên cơ thể cậu. Giống như một con rắn lục chui ra khỏi giỏ, ánh sáng thành hình một đường kẻ mảnh. Chậm chạp uể oải, nó dâng lên về phía cái miệng đang mở to và cười to toét của Obizuth. Cô ta vẫn rít lên khi có thứ gì mất hút sau khi đi qua cái miệng đầy kim loại rồi đi vào trong cơ thể khổng lồ của cô ta, bất kể đó là ý thức hay linh hồn của cậu bé. Sau đó, âm thanh ma quỷ đột ngột dừng lại. Miệng cô ta đóng sầm cùng âm thanh khe khẽ của tiếng kim loại va chạm. Lễ vật của ngươi thật xứng đáng. Obizuth gầm gừ bằng giọng trầm đầy khoái cảm và thỏa mãn. Bước tới đây và nhận lấy thăng thiên thánh của ngươi đi, đệ tử của ta. Giờ ngươi là bậc thầy của đạo tay trái. Với nụ cười nửa miệng kiêu ngạo, George Bự tiến lại gần con quái vật ghê tởm. Cô ta quấn những cái chi giống loài nhện của mình quanh mặt hắn. Những đầu nhọn vuốt nhẹ má hắn. Hắn không hề giật mình hay lùi lại. Thay vào đó, hắn chỉ nở nụ cười bí ẩn. Rồi những đầu nhọn cắn sâu vào da hắn. Miệng hắn mở ra trong một tiếng thét im lặng. Tôi kinh hoàng nhìn những đầu nhọn đó co bóp theo nhu động ruột. Chúng trông giống như ruột đang tiêu hóa thức ăn. Cơ thể của George Bự bắt đầu phát sáng khi một chất lỏng đen đúa, hôi thối trào ra từ những chi nhện quỷ đang đâm vào da thịt hắn ta. Nó rỉ ra từ những vết thương đang chảy máu, hòa lẫn với máu đỏ tươi của hắn, rồi nhỏ xuống sàn nhà bên dưới. Khuôn mặt hắn sáng lên như một chiếc đèn lồng bí ngô nhờ thứ ánh sáng màu tím mà Obizuth đã phát ra trong lễ tế. Tôi kinh hoàng nhận ra hộp sọ với con dao găm đen đâm xuyên qua đỉnh đầu cũng bắt đầu phát sáng. Nó phát ra những luồng sáng màu tím chói mắt. Có thứ gì như một nắm đấm đã bóp nghẹt tim tôi. Tôi cảm nhận một thứ cảm giác ngột ngạt của sự hoảng loạn và sợ hãi đang dâng lên. Tôi biết mình cần phải dừng nghi lễ Satan này lại trước khi nó kết thúc. Nếu George Bự thực sự trở nên bất tử và nắm trong tay những con quỷ và vô số quái vật khổng lồ theo ý mình thì... Tôi rùng mình khi nghĩ đến tác động của việc đó lên thị trấn, tiểu bang của tôi, hoặc thậm chí là lên thế giới này. Không còn thời gian để chần chừ. Tôi với lấy khẩu súng lục đang đeo quanh eo. Tôi đã nạp đạn thật vào đó, không phải loại đạn muối và sắt mà George Bự đưa cho tôi. Tôi không biết liệu đó có phải là một quyết định sáng suốt hay là một quyết định chết người đây. Với đôi bàn tay đẫm mồ hôi, tôi giơ súng lên, chĩa vào George Bự và bắn. Điều tiếp theo tôi nhớ là căn phòng khi đó dường như bừng sáng, màu trắng chói mắt, đan xen với màu tím, nhấp nháy dữ dội. Tôi chạy ngược lên cầu thang khi bị đuổi theo bởi một tiếng rít và sau đó là tiếng thét ma quái chói tai. Mày đã giết hắn? Obizuth hét lên như sấm rền. Đồ sâu bọ, tao sẽ róc thịt róc xương mày ra. Ngôi nhà rung chuyển. Xavier và Katrina chạy về phía tôi, mặt trắng bệch và miệng há hốc. Họ hét lên điều gì đó, nhưng tôi không thể nghe thấy vì tiếng gầm rú của con quỷ bên dưới. Xavier đã rút súng ra. Tôi thấy Katrina nắm chặt thứ gì đó trong tay, nhưng tôi không biết đó là gì. Cuối cùng, tiếng gầm rú từ bên dưới đã dừng lại. Xavier đã hét vào mặt tôi một câu đáng sợ và kinh hoàng. Chúng ta bị bao vây rồi, anh ấy nói. Tất cả các cửa đều bị chặn. Như thể khẳng định điều anh ta vừa nói, tôi nghe thấy tiếng cửa sổ vỡ tan theo sau, là tiếng gỗ vỡ vụn phát ra từ cả phía trước và phía sau ngôi nhà. Những bước chân nặng nề bắt đầu bước lên cầu thang tầng hầm. Những tấm ván cầu thang kêu rít lên như đang bị tra tấn dã man bởi sức nặng của con quái vật khổng lồ. Tim tôi như muốn nổ tung trong lồng ngực. Rõ ràng là tôi đã giết được George Bự trước khi hắn ta có thể hoàn thành nghi lễ cuối cùng.
nhưng tôi vẫn cảm thấy như mình vừa tránh vỏ dưa thì gặp vỏ dừa vậy. Obizut đã lên đến đỉnh cầu thang. Thân hình đồ sộ của cô ta cố gắng chui qua ngưỡng cửa như một con nhện chui ra khỏi đường hầm. Cô ta cười khùng khục điên loạn. Tao sẽ xé xác mày ra từng mảnh. Cô ta hét lên khi vung được một cánh tay ra khỏi cửa. Những thứ quằn quại trên đỉnh đầu cô ta trượt theo sau. Trong một khắc, chúng tôi bắt gặp ánh mắt nhau. Cô ta có đôi mắt giống như một con rắn, gian xảo và dữ tợn. Mống mắt ánh lên một tia sáng bạc. Không ai bảo ai. Chúng tôi ba chân bốn cẳng chạy đi. Xavier và Katrina chạy qua bếp và hướng tới cầu thang ở phòng khách. Tôi bám sát phía sau, khẩu súng vẫn nắm chặt trong tay. Tôi liên tục nhìn lại thủ thế ngắm bắn, nhưng Obizut vẫn đang len qua khung cửa vững chắc. Tôi nghe thấy tiếng ván gãy và tường rung chuyển. Tôi nghĩ chúng tôi chỉ có vài giây để ẩn náu. Hành lang của dinh thự hiện ra trước mắt. Chúng tôi chạy xuống một hành lang bất kỳ, lên một chiếc cầu thang xoắn ốc lên tầng 3 và tìm một nơi nào đó để ẩn náu và nghĩ kế hoạch đối phó. Tôi cần thời gian để suy nghĩ. George Bự đã chết, vì vậy tôi chắc chắn không khai thác được thêm thông tin nào từ hắn nữa. Tôi tự hỏi tại sao hắn lại muốn chúng tôi mang theo một nữ phù thủy trong khi sức mạnh của cô ta có thể được sử dụng để chống lại hắn và lũ quỷ mà hắn đã lôi đến đây. Tôi sẽ sớm tìm ra câu trả lời thôi. Chúng tôi tìm thấy một căn phòng với những chiếc bàn ghế gỗ sồi cũ chất đống một bên tường. Một cửa sổ hình bầu dục khổng lồ nhìn ra kim tự tháp lơ lửng gần đó. Chúng tôi lặng lẽ khóa cửa trước khi bắt đầu xếp chồng bàn ghế trước cửa, chèn thêm một chiếc ghế dưới tay nắm để củng cố cho cái rào chắn dã chiến này. Chúng tôi tụ tập lại gần nhau, tất cả đều trong trạng thái kích động tột cùng. Tôi thấy cái chết lóe lên trước mắt mình. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ và thấy nhiều thứ ghê tởm màu đỏ sẫm tràn ra từ kim tự tháp. Đó là khoảnh khắc bình yên đầu tiên chúng tôi có. Katrina bắt đầu nói liến thoáng, tuôn ra những câu từ thật nhanh, như thể cô ấy sợ sẽ bị tấn công bất cứ lúc nào. Chúng ta cần phải dừng nghi lễ này lại càng sớm càng tốt, cô nói. Hắn đã mở một cánh cổng đến Naraka, nhưng dường như cánh cửa vẫn đang đóng. Tôi đã xem những tài liệu tham khảo về nghi lễ này trong một cuốn sách thời Trung Cổ về nghệ thuật hắc ám do Matt Arab viết. Người ta nói rằng ông ta đã bán linh hồn của mình để viết một cuốn sách 10.000 trang có tên là cuốn sách ma quái chỉ trong một đêm, với tất cả các nghi lễ và nghi thức ghê tởm nhất được chép vào đó. Tôi chưa bao giờ được thực sự nhìn thấy một bản sao của nó, nhưng tôi đã thấy nó trong phần tham khảo của những cuốn sách khác. George Bự hẳn đã bằng cách nào đó có được nó. Nghi lễ mở cánh cửa đến Naraka thường kết thúc bằng việc đổ máu của một phù thủy vào cái hố bên dưới kim tự tháp. Khi giọt máu cuối cùng của cô ta được rút ra khỏi cơ thể thì cánh cửa sẽ được mở vĩnh viễn và quỷ dữ sẽ tùy ý tràn vào thế giới này. Chúng ta phải làm gì đây? Xavier hỏi. Chúng ta chỉ có 3 người và chỉ có 2 người có súng. Tôi có một số thứ có thể hữu ích trong túi nếu chúng ta cần. Cô ấy đang nói thì một tiếng nổ lớn làm rung chuyển bức tường. Tôi bước đến cửa sổ, không thấy bất cứ thứ gì gần đó có thể gây ra tiếng động. Sau đó tôi nhìn thẳng xuống và thấy thứ đó. Sinh vật đó có những cụm tóc đen mục nát lòa xòa trên mặt. Nó trèo lên bức tường gỗ như một người leo núi thuần thục, liên tục đâm những móng vuốt xương sẩu của nó vào gỗ. Mỗi lần như thế đều tạo ra một tiếng nứt vỡ vang vọng khắp căn phòng. Nó không nhìn lên chỗ chúng tôi, điều này bằng cách nào đó lại khiến mọi chuyện kinh khủng hơn. Đỉnh đầu của nó bị nứt ra, thấy rõ những con ấu trùng ngọ nguậy đang ăn luồng da đầu. Nó dường như run rẩy vì sợ hãi, một cơn ác mộng tồi tệ nhất gây ra bởi một kẻ nghiện ma túy trắng bệch ghê tởm đang trèo lên để gặp chúng tôi. Ôi trời đất mẹ ơi, Xavier nói, loạng choạng lùi lại từ cửa sổ. Trông anh ta như sắp ngất đi. Nghe tôi này, Katrina thì thầm hét lên, chúng ta cần xuống tầng hầm và lấy con dao găm hiến tế ra khỏi hộp sọ. Đó là mối liên kết sức mạnh, liên kết tất cả những thứ này lại với nhau. Cô hoảng loạn. George Bự hẳn đã làm gì đó tương tự thế trong nhiều năm. Tôi không thể tưởng tượng được số lượng người mà hắn phải giết để... Một âm thanh vỡ nát dữ dội ngắt lời cô ấy. Nhìn lại cửa sổ, tôi thấy bóng dáng con quỷ đang treo lơ lửng bên ngoài cái cửa sổ mà nó vừa mới đập vỡ. Nó cố gắng luồn lách qua,
Từng mảng thịt đang thối rữa của nó toạc ra trên những đầu nhọn của mảnh kính vỡ. Tóc của nó đen với đầy ấu trùng đang ngọ nguậy, dài xuống eo và che hết mặt và ngực. Nhưng khi nó ấn cơ thể đang chảy máu của mình vào cửa sổ vỡ, tóc của nó được kéo ra khỏi mặt trong một khắc, và tôi nhìn thấy đó chính xác là một khuôn mặt phụ nữ đến từ địa ngục. Cô ta có những vết khâu tối màu loẻ loẹt chạy ngang khuôn mặt như đường ray xe lửa giao nhau. Chúng giữ chặt phần thịt ướt át, ngọ nguậy vào những chiếc xương kim loại màu đỏ sẫm lấp láy bên dưới. Cô ta cười to toét, để lộ một miệng đầy những chiếc kim màu đỏ thẫm cùng màu với cái kim tự tháp kia. Cô ta lê thân mình qua cửa sổ như một con ve đào sâu vào lớp da, xé toạc những mảnh thịt tái nhợt trần trụi trên những mảnh kính lởm chởm. Máu đen chảy ra từ các vết thương, nhưng cô ta dường như không để tâm chút nào. Đưa cho ta phù thủy. Cô ta rít lên và đứng thẳng dậy. Cô ta nhìn chúng tôi bằng đôi mắt tối tăm như vực thẳm. Ta ngửi thấy mùi máu của Katrina ôm lấy ngực thở hổn hển và vẻ mặt hoảng loạn lo lắng hiện rõ trên khuôn mặt cô ấy. Đầu của con quỷ lắc lư như thể nó có bánh răng ở cổ. Nó lắc cực nhanh đến mức chỉ thấy chuyển động mờ mờ trước khi dừng lại để nhìn từng người chúng tôi. Nụ cười của nó lan trên khuôn mặt khi nó há miệng ra, giống như một con rắn đang mở to hàm để ngoạm lấy con mồi to. Tôi thấy hàm dưới của nó rơi xuống tận dưới cổ. Soạt một tiếng, phần thịt khâu trên má nó rách ra hai bên mang tai. Hàng ngàn chiếc răng kim loại sắc nhọn trong cái miệng há hốc to toét đó ánh lên lấp lánh trong khi nó lao về phía Katrina. Xavier cầm chắc cây súng, thẳng tay nhắm vào mục tiêu. Với một tiếng nổ lớn như tiếng thét của Chúa, anh ta bắn liên tục, đầu tiên là trúng chân phải của con quái vật ghê tởm. Đầu gối của cô ta nổ tung tóe văng đầy các mảnh xương và mớ thịt thối rữa xám xịt. Chân cô ta sụp xuống dưới sức nặng của thân trên, nghe rắc rắc với âm thanh như một chiếc bình gốm vỡ tan. Cô ta tiếp tục bò về phía trước mà không có dấu hiệu đau đớn nào, để lại những vệt máu lạnh đông đặc cùng vô số con giun lằng ngoằng trên sàn gỗ cứng phía sau. Cô ta nghiến chặt hàm răng sắc nhọn như dao mổ của mình, tạo ra tiếng leng keng kim loại khi cô ta tiến về phía trước. Mắt cô ta vẫn nhìn chằm chằm vào cô phù thủy với một năng lượng siêu nhiên. Cô ta bắt đầu nghiến răng nhanh đến nỗi tôi thấy những chiếc răng gãy ra. Máu của ngươi, cô ta lại rít lên, phun ra những chiếc răng và máu đen đặc. Cô ta cào vào chân Katrina bằng bàn tay có móng vuốt, quặp chặt quanh bắp chân cô ấy. Những mảnh xương sắc nhọn thò ra qua đầu ngón tay thối rữa. Với một tiếng kêu đau đớn, Katrina nhảy lùi lại, nhưng bàn tay vẫn giữ chặt. Tôi bước tới, ấn nòng súng thẳng vào sau đầu con quái vật. Tôi dẫm lên lưng nó, đẩy nó xuống sàn rồi xả hết băng đạn vào hộp sọ nó. Đầu cô ta nổ tung thành một vệt máu thối rữa. Những chiếc răng sắc nhọn và những mảnh xương đỏ văng tung tóe vào người tôi. Cổ họng cô ta ọc ọc như sắp nổ tung. Móng vuốt của cô ta vẫn quấn chặt quanh chân Katrina, các ngón tay cong lên như một con nhện chết. Những dòng máu rỉ rả chảy xuống chân Katrina. Ôi Chúa ơi, cô ta vẫn giữ chặt tôi này. Katrina hét lên, vẻ hoảng loạn khiến mặt cô ấy méo mó. Trông cô ấy như có thể ngất đi bất cứ lúc nào. Cô ấy nhìn xuống con quái vật ghê tởm nát bét vẫn đang ôm chặt lấy da thịt mình, khiến chân cô loạng choạng không vững. Tôi chạy đến giúp. Xavier vòng qua phía bên kia kiểm tra bàn tay của nó. Chúng tôi cố gắng nạy các ngón tay ra, nhưng bàn tay đó đã nắm chặt như các ngón tay của một bức tượng đá cẩm thạch. Chết tiệt! Anh ta vừa nói vừa toát mồ hôi hột. Xavier thận trọng cố gắng tách từng ngón tay ra. Một âm thanh nghe như tiếng xương vỡ vụn phát ra. Cuối cùng anh ấy cũng tách được một ngón tay ra. Sau vài giây nữa, anh ấy tách một ngón tay khác ra. Và cứ thế từng ngón một, cuối cùng cũng tách được toàn bộ bàn tay ra. Các đầu ngón tay đã cắm sâu vào các lớp mỡ và cơ ở chân Katrina. Nhưng may mắn là chúng không cắm đủ sâu để đâm thủng bất kỳ mạch máu lớn nào. Chúng được rút ra khỏi da cô với một thứ âm thanh nghe nhớp nháp. Chúng ta cần phải ra khỏi đây. George Bự đã chết. Tôi không thể tin được là suốt thời gian qua hắn đã đưa chúng ta đến đây để làm những vật tế thần, Xavier nói. Đặc biệt là tôi, Katrina nói, và như thể vũ trụ có khiếu hài hước, ngay lúc đó khung cảnh ngoài cửa sổ bỗng tối sầm lại. Tôi nhìn ra ngoài thì thấy đàn quái vật biết bay đã xuất hiện chỗ kim tự tháp trước đó, đang lơ lửng ngay bên ngoài cửa sổ.
Chúng là sự kết hợp giữa nhện, chuồn chuồn và bọ cạp. Chúng áp sát vào kính với khuôn mặt giống người kỳ dị nhìn về phía chúng tôi. Đôi cánh giống côn trùng, óng ánh của chúng đập dữ dội và che lấp đi nguồn ánh sáng. Với khuôn mặt giống như những đứa trẻ đột biến không lông, chúng dò xét chúng tôi. Đầu của chúng đều nghiêng về phía Katrina như những kẻ săn mồi, đánh hơi được con mồi. Miệng chúng mở ra để lộ vô số răng kim loại đang nghiến chặt dữ dội. Những ngòi trích lớn của chúng uốn éo theo những cơ bắp phình to, khổng lồ. Những quả bóng sắc nhọn có phần đầu cong giống như kim. Tôi khá kinh ngạc khi thấy đầu ngòi trích của chúng liên tục tiết ra những giọt nọc độc màu đỏ hồng ngọc. Giống như những giọt máu nhỏ giọt xuống. Chất độc màu đỏ thẫm chảy xuống bộ xương cứng màu đỏ bên ngoài cơ thể của chúng. Tôi đã nạp một số viên đạn mà George Bự đã đưa cho chúng tôi vào khẩu súng lục để xem chúng có tác dụng gì không. Nếu hắn muốn chúng tôi sống sót để có thêm vật tế, hắn có thể đã cho chúng tôi một phương tiện thực sự hiệu quả để đẩy lùi những con quỷ này, để chúng tôi có thể sống sót đủ cho hắn có thể thực hiện kế hoạch độc ác của mình. Tôi nghe thấy tiếng gầm giận dữ, hung tợn từ sàn nhà bên dưới chỗ chúng tôi đang đứng. Đó là giọng của Obizut. Một tiếng gầm gừ hung dữ khiến cô ta nghe như thể đang súc miệng bằng axit sulfuric. Giọng cô ta phát ra như một bản ghi âm bị làm chậm lại, kéo dài ra. Nó khiến sàn nhà rung chuyển. Ả phù thủy, đem ả phù thủy cho ta, đồ sâu bọ vô dụng. Ta có thể ngửi thấy mùi máu của ả, mùi vị thật ngọt ngào, rất gần thôi. Bất ngờ một trong những sinh vật đã lợi dụng lúc chúng tôi đang mất tập trung và bay vào qua cửa sổ. Đầu của nó hướng về phía Katrina, cơ thể nó giật giật vì phấn khích. Sau đó, nó quấn cái đuôi cơ bắp của mình quanh cô ấy. Cái ngòi trích quằn quại đang nhỏ giọt nọc độc lăm le làn da của cô ấy. Cô ấy hét lên, đấm vào lớp vỏ cứng màu đỏ thẫm của nó. Trước khi tôi kịp giơ khẩu súng lên, nó đã bay thoát trở ra cửa sổ. Ôi chết tiệt! Xavier hét lên và chạy theo Katrina. Thời gian như ngừng lại trong lúc tôi cứng đờ người nhìn con quái vật nhảy lên. Khuôn mặt Katrina vẫn quay lại nhìn tôi với vẻ cầu xin trong đôi mắt kinh hoàng của cô ấy. Đôi cánh của nó rung lên với một âm thanh như cánh quạt trực thăng đang xé toạc không gian. Nó lượn một vòng quanh căn phòng và thoát ra ngoài cánh cửa sổ vỡ. Trong đuôi vẫn quấn chặt Katrina. Tiếng hét hoảng loạn của cô ấy nhanh chóng tan biến vào khoảng không. Chúng ta không thể để nó thoát được. Anh ấy lại hét lên, mắt mở to. Tôi lắc đầu. Anh cần phải xuống tầng hầm và tháo rời cái hộp sọ dùng kết nối nghi lễ. Tôi nói nhanh. Một con bọ cạp bay kỳ dị khác vừa bò qua cửa sổ như một con chuột đồng chui ra khỏi hang. Tôi bắn vào nó bằng viên đạn muối và sắt. Nó hét lên một tiếng rất giống tiếng người. Khuôn mặt và bộ xương ngoài của nó bắt đầu tan chảy, như thể nó đã bị phun một loại axit ăn mòn. Nó ngã xuống đất, co giật và đạp cẳng loạn xạ, lăn chồng ra sau, giơ những chiếc chân sắc nhọn như nhện ra. Xavier nạp đạn, chạy tới và tiễn vong phần đầu đầy thịt, không có lông của nó bằng một vài phát bắn cận chiến từ khẩu súng lục của anh ấy. Tôi không thể tin nổi là thứ muối và sắt đó thực sự có tác dụng thế này. Xavier nói trong lúc có nhiều quái vật biết bay đập vỡ cửa sổ xông vào. Anh ấy nạp đạn và cố gắng giữ khoảng cách với chúng. Tôi chạy đến rào chắn và bắt đầu ném ghế và bàn sang một bên. Tôi sẽ cố gắng đưa Katrina trở về trước khi cô ấy bị hiến tế. Tôi nói, anh cần phải xuống tầng hầm và lấy con dao găm ra khỏi hộp sọ và ngăn chặn tất cả chuyện này. Bằng mọi giá, bọn tôi đều trông cậy vào anh. Anh ấy gật đầu nghiêm nghị. Tôi chạy ra hành lang, rẽ trái. Xavier chạy ra sau tôi và hướng về cầu thang của người quản gia. Tôi liếc nhìn lại, tự hỏi liệu chúng tôi còn có thể sống để gặp lại nhau không. Tôi chạy về phía cửa trước của ngôi nhà và cầu thang lớn ở đại sảnh. Tôi chạy đến cuối hành lang và bắt đầu quay lại khi tôi chạm trán với con quái vật đầu tiên đang bò khắp dinh thự. Nó trông giống như một con rết khổng lồ với hàng ngàn sợi lông dài tạo thành những chiếc chân thoăn thoắt màu rơm nhạt. Những bước chuyển động gợn sóng qua những chiếc chân, đẩy sinh vật ghê tởm này về phía trước với tốc độ không tưởng. Nó có một cái miệng giống như một con đỉa, một cái lỗ tròn nhầy nhụa, hút máu với hàng trăm chiếc răng hình tam giác xoắn ốc hướng vào trung tâm. Đôi mắt kép đen khổng lồ của nó lấp lánh một thứ ánh sáng đầy màu sắc. Đôi mắt đó không có cảm xúc, không có tia sáng của lòng trắc ẩn hay ý thức hay bất cứ thứ gì thuộc về con người.
Chúng trông trống rỗng và vô hồn, như đôi mắt của một con ma nơ canh. Tôi đã nạp đầy đạn muối và sắt vào khoang súng lục. Tôi giơ súng lên, trong lòng đầy hoài nghi về tác dụng của mấy viên đạn. Con quái thú dài gần 10 feet đang lao về phía tôi như một đoàn tàu mất kiểm soát. Nó gầm gừ trong cổ họng khiến cả sàn nhà rung chuyển. Tôi bóp cò xả đạn trong khoang súng nhanh nhất có thể. Những viên đạn đầu tiên bắn trúng mặt nó. Thịt của nó ngay lập tức giã ra và tan chảy như sắp nến. Đôi mắt côn trùng của nó vỡ ra thành một dòng máu có màu của chất chống đông màu xanh. Và đôi chân của nó vẫn tiếp tục lướt về phía tôi, ngay cả khi nó phát ra tiếng rít dài và sụt sùi. Miệng nó không ngừng hút không khí, như thể nó đã đánh hơi được mùi máu người ngon lành sắp chảy vào cái miệng dị hợm của nó. Tôi cố gắng gạt nó sang một bên khi cơ thể nặng nề của nó đập xuống đất và trượt qua hành lang hướng về phía tôi. Ngay cả khi không có mắt, cơ thể hấp hối của nó dường như cảm nhận được sự hiện diện của tôi. Có lẽ cảm nhận được những chuyển động hoặc ngửi thấy tôi. Cơ thể nó trượt thành hình chữ S, giác hút của nó lao thẳng vào ngực tôi. Tôi đã hết đạn và co rúm người lại. Cách đó vài inch, nó thở ra một hơi dài run rẩy và cuối cùng gục xuống. Tôi chạy nhanh qua lối mở, tận hưởng những khoảnh khắc bình yên ít ỏi. Tôi nghe thấy tiếng đổ vỡ phát ra từ khắp ngôi nhà. Có tiếng cọt kẹt của đồ gỗ ở tầng 1 và tôi nghe thấy tiếng kính vỡ. Có thứ gì đó cười như linh cẩu, tiếng cười the thé khiến tôi rùng mình. Trong một khoảnh khắc, tôi tự hỏi lần này ai là người gặp xúi quẩy đây? Là tôi hay Xavier? Tôi bước đến đầu chiếc cầu thang rộng lớn. Cầu thang đủ rộng để 2 chiếc xe chạy xuống mà vẫn còn chỗ trống. Cửa trước vẫn im lìm, một cánh cửa lủng lẳng trên bàn lề một góc 45 độ, cánh cửa còn lại nằm la liệt trên sàn. Tôi nghe thấy tiếng súng nổ liên hồi vọng tới từ bếp ở tầng 1. Xavier hét lên, nghe như anh ấy đang cười, hoặc cũng có thể đang khóc, hoặc là cả hai. Ra đây đi, lũ khốn nạn, anh ấy hét lên với giọng điên loạn. Ra đây đi, tao không sợ chết đâu. Tôi chạy ra khỏi cửa, ánh nắng chói chang chiếu xuống tôi như một ánh mắt cháy rực. Khi tôi đã điều chỉnh lại được tầm nhìn của mình, tôi nhìn về phía kim tự tháp. Chỉ còn cách vài trăm feet nữa thôi. Nhưng tôi chưa bao giờ thấy vài trăm feet lại xa xôi thế này. Tôi chạy nhanh qua khu vườn, nhìn thấy những đống đất tạo thành những đường cong ngẫu nhiên dưới đất. Có điều gì đó khiến tôi rùng mình. Hàng chục sinh vật bay qua những cái cây và dinh thự, bay vòng tròn và hú lên những tiếng kêu khác người. Tôi nghe thấy giọng nói kinh hoàng của Katrina. Nhìn qua những cái cây, tôi thấy cô ấy vẫn bị giữ chặt trong cái đuôi dày của con quái vật biết bay. Obizuth bình tĩnh bước dọc theo con đường đất về phía Katrina, nở nụ cười của một người mẹ. Đừng buồn, cô gái. Obizuth rít lên bằng giọng rắn rỏi. Máu của cô sẽ mãi mãi gắn kết Naraka và trái đất lại thành một. Cô là người quan trọng nhất thế giới này ngay lúc này. Cô sẽ đưa những người cổ xưa ra ánh sáng và chúng ta sẽ giành lấy vị trí xứng đáng của mình với tư cách là những người cai trị đám sinh vật vô dụng này. Ozibuth bước về phía Katrina và những sinh vật bên cạnh. Tôi nhìn thấy một con dao găm dài dùng để hiến tế được cầm trên tay cô ta. Cán dao trông như được chạm khắc từ xương. Lưỡi dao bằng đá hắc thạch được mài rũa tinh xảo, ánh lên màu đen trong ánh sáng đỏ hồng ngọc của thứ ánh sáng phát ra bên dưới kim tự tháp. Làm ơn, đừng làm thế, Katrina cầu xin. Sẽ có rất nhiều người phải chết. Obizuth cười phát ra một âm thanh giống như tiếng kim loại nghiến vào nhau. Obizuth càng cười to toét hơn, cô ta giơ con dao găm lên và bước về phía trước. Tôi chạy nhanh về phía họ một cách yên lặng nhất có thể. Tôi đã lắp một băng đạn mới vào khẩu súng lục, lần này là đạn thật. Tôi bắn vào cánh tay cầm dao găm của Obizuth. Phát bắn lạc đi trúng vào một cái cây kế bên đầu cô ta và khiến những mảnh vụn và khói rơi xuống Obizuth. Không hề ngạc nhiên, cô ta quay lại, lớp da xám xịt chết chóc trên khuôn mặt cô ta căng ra, biểu cảm trở nên cau có. Ngươi sẽ cùng cô ta vĩnh viễn chịu đau đớn vì dám làm thế, Obizuth hét lên cùng lúc một hàng sinh vật đổ về phía tôi. Có thứ gì đó thò tay lên từ dưới đất và túm lấy mắt cá chân tôi. Tôi nhìn xuống, thấy mái tóc đen vón cục của một trong những thứ đã tấn công chúng tôi trong dinh thự. Bàn tay của cô ta chỉ còn là bộ xương, phần thịt mòn đến tận xương trên khắp nơi trên cơ thể. Chúng bê bết máu và phủ đầy đất cát và bụi bẩn. Tôi bắn xuống đất
và cảm nhận được bàn tay đã buông ra. Nhưng khi tôi nhìn lên, một cái đuôi khổng lồ đã quấn quanh người tôi. Tôi thấy mình được nhấc bổng lên, sinh vật bọ cạp biết bay nhảy lên không trung với tiếng vỗ cánh chói tai. Bụng tôi trùng xuống khi nó đưa tôi bay lên hàng chục tầng, rồi lại lượn vòng cung xuống đất. Nó đưa tôi xuống trước vẻ mặt hài lòng của Obizut. Tôi vẫn còn vài phát đạn nữa. Tôi giơ khẩu súng lục lên và bắn vào thủ lĩnh của đống ác mộng này. Viên đạn đầu tiên bắn vỡ mắt cá chân của cô ta. Cô ta ngã xuống với một tiếng rên rỉ. Đôi môi cô ta tách hờ và gầm gừ thứ âm thanh của một kẻ săn mồi. Những sợi xích quấn quanh cơ thể cô ta kêu leng keng như chuông gió. Tôi nhắm phát súng thứ hai vào sinh vật đang giữ Katrina. Mặt của nó nổ tung ra một vòi máu xanh. Nhanh nhất có thể, tôi quay khẩu súng lục về phía kẻ đang giữ tôi và bắn. Viên đạn đập vào dọc cột sống của nó. Đuôi nó nảy lên và bắt đầu co giật. Tôi rơi phịch một cái khi nó thả tôi xuống. Tôi thấy ngòi trích độc vung vẩy dữ dội trước mặt tôi, cách chỉ vài inch. Tôi lết đi, biết mình sắp tới số rồi. Tôi cố gắng nạp đạn khi bò, nhưng lại có nhiều bàn tay lạnh lẽo vươn lên từ dưới đất và túm lấy tôi. Băng đạn trôi tuột khỏi những ngón tay tê cóng của tôi. Tôi bò đến nơi Katrina nằm trên đất, sốc và thở hổn hển. Cô ấy đã ngã mạnh khi sinh vật kia thả cô ấy xuống, và dường như nó đã rút hết hơi sức của cô ấy. Tôi đến rồi đây, tôi nói. Nắm lấy tay cô ấy và siết chặt. Tôi đây rồi Katrina. Ít nhất thì cô sẽ không chết một mình đâu. Tôi sẽ ở bên cô cho đến giây phút cuối cùng. Cô ấy gật đầu, khuôn mặt nhợt nhạt và buồn bã. Tôi nhận ra kim tự tháp đang lơ lửng trên một cái hố sâu không đáy trong lòng đất. Bên trong từ từ phun ra những làn khói mỏng. Tôi nhìn xuống một lúc và nhìn thấy một cảnh tượng sẽ khiến tôi gặp ác mộng suốt cuộc đời. Tôi như đang nhìn qua kính viễn vọng xuống một thế giới khác. Những vách đá cao hàng chục tầng sừng sững trên những con đường đá phẳng lặng vô hồn. Mọi thứ đang bốc cháy dữ dội. Ngọn lửa xanh phun ra từ mặt đất và khói đen bốc lên không trung. Mùi thịt cháy khét và mùi khói nồng nặc. Hàng ngàn người chạy theo nhiều hướng khác nhau, vừa chạy vừa la hét với cơ thể cháy bừng. Da họ bong ra từng mảng và cơ thể họ đen lại, nhưng đến lúc họ tới bước kế tiếp, họ sẽ được chữa lành hoàn toàn. Vô số sinh vật ác mộng vây quanh họ, xé xác họ, tóm lấy họ từ trên không và kéo họ xuống dưới lòng đất. Nhưng bất kể có bao nhiêu người biến mất hay bị bắt đi, vô số những người trần truồng gầy gò này sẽ đến để thay chỗ họ, chạy nước rút để cứu mạng họ từ mọi hướng có thể, nhưng lại không tìm thấy lối nào để thoát ra. Tôi thấy một số người bị chà đạp, khuôn mặt khóc lóc la hét của họ bị ép chặt vào mặt đất rực lửa khi hàng ngàn bàn chân trần dẫm lên họ. Đó là địa ngục, tôi thì thầm nói lên sự thật. Naraka là địa ngục. Katrina chỉ gật đầu. Obizut đứng dậy, cái chân bị thương của cô ta đã lành lại. Nhiều sinh vật khác vây quanh cô ta. Hàng chục người phụ nữ với khuôn mặt đầu lâu và mái tóc đen trèo ra khỏi hố. Những chiếc đầu lâu cười toét toét đó đều khoe ra hàm răng kim sắc nhọn. Họ túm lấy chúng tôi bằng đôi bàn tay lạnh ngắt. Lớp da lỏng lẻo trên bàn tay họ gần như đã bong ra khỏi xương. Tôi rùng mình nổi gai ốc. Họ bẻ tay chúng tôi ra sau lưng và kéo đầu chúng tôi ra cùng lúc. Obizut giận dữ lao tới. Các người sẽ chết dần chết mòn, cô ta nói. Ta sẽ lột da trước khi cắt cổ các người. Như thế thì càng tốt hơn cho nghi lễ. Kim tự tháp này hấp thụ sự đau đớn. Chỉ cần biết rằng tất cả những người các ngươi quen biết và yêu thương sẽ sớm theo các người. Có lẽ điều đó sẽ mang lại cho các người chút an ủi. Cô ta trao cho chúng tôi một nụ cười méo mó. Những chiếc răng kim loại trong miệng cô ta ánh lên. Bàn tay của Obizut bắn ra như một con rắn đang tóm một con chuột. Với một nhát cắt nhanh, cô ta cắt đứt ngón út bên tay trái của Katrina trong chớp mắt. Katrina thậm chí còn không kịp cảm nhận đau đớn, chỉ nhìn xuống với vẻ mặt sửng sốt. Máu đỏ tươi túa ra từ vết thương. Sau đó, Obizut chĩa con dao vào ngực Katrina, quyết định lột da cô ấy. Trong một tích tắc khi lượng adrenaline trong cơ thể tăng vọt, nó thúc đẩy Katrina xé toạc cánh tay phải của mình ra. Tôi thấy cô ấy vẫn nắm chặt tay. Trong một thoáng, cô ấy đã tạt thứ gì đó vào mặt Obizut. Obizut hét lên và bất giác lùi lại. Con dao rơi ra khỏi đôi bàn tay xương sẩu của cô ta. Miệng cô ta mở to dị hậm. Tiếng hét của cô ta vang vọng khắp khu rừng như một tiếng còi hơi. Cô ta nhìn lên chúng tôi. Tôi thấy khuôn mặt cô ta tan chảy,
Những mảnh da xám lỏng lẻo trượt ra để lộ những phần xương đỏ kim loại bên trong. Katrina đã bắn một phát súng. Obizut run rẩy vì phẫn nộ. Một con mắt của cô ta tan chảy ra khỏi hốc mắt. Tôi thấy những hạt muối dày, những mảnh sắt xìn màu và những mảnh bạc sắc nhọn găm vào da cô ta. Con mắt còn lại của cô ta tập trung vào Katrina với vẻ giận dữ băng giá. Ngươi sẽ phải trả giá cho điều đó, phù thủy. Cô ta vừa nói vừa thở hổn hển. Cô ta lại tiến lên. Trông cô ta lúc này còn kinh hoàng hơn, nhưng đột nhiên cô ta bị cắt ngang bởi một âm thanh gầm rú sâu thẳm, làm rung chuyển mặt đất dưới chân. Sau đó mặt đất rung chuyển như một trận động đất, khiến các sinh vật ngã xuống. Obizut vẫn đứng, chỉ hơi loạng choạng như một thủy thủ trên tàu. Mắt cô ta mở to. Các sinh vật xung quanh chúng tôi bắt đầu hú hét trong sợ hãi và hoảng loạn. Chúng bắt đầu lao về phía kim tự tháp hoặc chạy trốn xuống cái hố bên dưới. Kim tự tháp đã bắt đầu hạ xuống thấp cùng một thứ hỗn âm chói tai. Khi nó hạ xuống cái hố của lửa, của khói và của những linh hồn bị tra tấn, đôi tay đó đã buông tôi ra. Không, Obizut nói rồi sụp xuống. Cô ta bắt đầu bò về phía kim tự tháp. Cô ta chạm đến rìa và cố gắng lết qua, rồi rơi xuống khoảng không bên dưới. Cô ta ngã xuống và biến mất trong một mớ hỗn độn với những đôi chân và cánh tay dài và mục nát không phải con người. Trong vòng 1 phút, chúng tôi thấy mình đơn độc. Mặt đất tiếp tục rung chuyển khi đỉnh kim tự tháp mất hút dưới mặt đất. Đất bắt đầu tự lấp đầy lỗ hổng, cứ như một chiếc đồng hồ cát tưởng tượng đã bị lật úp lại. Chẳng mấy chốc, nơi địa ngục hỗn loạn lúc này giờ trông chẳng khác gì một quảng trường đất rộng lớn. Chỉ còn lại chúng tôi. Chúng ta đã chết rồi sao? Tôi thở hổn hển và lắp bắp hỏi. Đây là gì? Không, Katrina nói giọng phấn khích. Không, chắc chắn có người đã ngăn chặn được nghi lễ. Mắt cô ấy mở to. Xavier. Chúng tôi chạy nhanh về phía ngôi nhà. Trong lồng ngực tôi vẫn đan xen giữa hoảng loạn và nhẹ nhõm. Còn Xavier thì sao? Nếu anh ấy đã ngăn chặn được nó, hẳn là anh ấy vẫn còn sống, đúng không? Tôi tìm thấy Xavier với toàn thân sưng tấy và xanh xao trong tầng hầm. Một con rắn dài 15 feet trông như ác mộng đã quấn quanh cơ thể và cắm những chiếc răng nanh khổng lồ của nó vào chân anh ấy. Dưới chân anh ấy là hộp sọ, răng và xương hàm bị gãy, nằm rải rác như rác trên vỉa hè. Trong tay phải anh ấy vẫn nắm chặt con dao găm màu đen để thực hiện nghi lễ. Lưỡi dao đã đâm sâu vào mắt và đầu não của con rắn. Họ đã chết cùng nhau, quấn vào nhau như hai người yêu nhau vừa thực hiện một giao ước tự sát. Khi tôi rời khỏi đám tang của anh ấy vào cuối tháng đó, tôi đã bật nhạc Grateful Dead trên xe của mình. Tôi ngẫm lời bài hát với nỗi buồn sâu sắc. Chúng nhắc tôi nhớ đến Xavier, trượt dài 9 dặm trên con đường 10 dặm, nồng như ngọn súng đượm trong lòng. Đi về nơi gió chẳng thổi lạ thường, hay đến dãy non cao lạnh giá, đánh rơi một viên đạn mà giá chẳng là gì, dao găm sau lưng và những điều như thế. Như tàu hơi nước rầm rập, lăn bánh trên đường ray, anh ấy ra đi, và chẳng có gì đem anh trở về. Tôi nhớ đến cơ thể sưng tấy của anh ấy, biểu cảm kiên định mãi còn lưu trên khuôn mặt hấp hối của anh ấy. Và tôi biết rằng anh ấy chắc chắn là người huấn luyện giỏi nhất mà người đàn ông nào cũng mong có được.